Xin chào cả nhà, hôm nay thì chúng ta sẽ đi tiếp về cái bài đó là bài Gradient. Và trong cái phần Gradient hôm nay thì mình sẽ giới thiệu cho các bạn về cái cách chuẩn bị cho một cái thiết kế là sao. Thì lúc này mình sẽ chia sẻ cho các bạn đến cái mình sẽ chia sẻ xe này, mình sẽ chọn một cái folder này. Đó, cả lớp mình nhìn thấy cái folder chưa? Alo. Dạ thấy thầy ơi. Ok, thứ nhất là khi mà làm về một thương hiệu thì các bạn nhớ cho tôi là việc đầu tiên là bao giờ mình cũng phải có logo của thương hiệu. Sắp tới tôi sẽ làm kem đánh răng nhưng mà hôm nay tôi sẽ làm về son. Ok, tôi sẽ chọn vào channel. Sau tiếp theo là các bạn sẽ chọn cho tôi một cái hình ảnh của sản phẩm. Mọi người có nhìn thấy hình ảnh sản phẩm này không nhỉ? Alo. Dạ thấy thầy. Ok. Tiếp theo là mọi người sẽ phải chuẩn bị một cái rất là quan trọng nữa là cái background. Mọi người nhìn thấy background chưa? Đó, mọi người nhìn thấy background nhá. Rồi tiếp theo background hoa hồng nhá. Sau đó thì các bạn sẽ chọn cho tôi tiếp theo đó là đến người mẫu. Đấy, các bạn nhìn thấy cái người mẫu chưa nhỉ? Alo. Thấy thầy ơi. Đó, rồi sau khi đã có người mẫu xong rồi tiếp tục thì các bạn sẽ phải chuẩn bị cho mình một cái nội dung thiết kế. Các bạn nhìn thấy nội dung thiết kế của nước ngoài chưa? Alo. Ok, sau khi mà để chuẩn bị xong thì bây giờ có nhiều người, cái này khi mà các bạn chuẩn bị xong thì các bạn xem nhiều cái sản phẩm nước ngoài ấy, bạn sẽ thấy rằng là khi người ta làm về marketing người ta làm rất là hay trên cái tiêu chí làm ảnh đẹp rồi text chữ người ta để căn trái này, nhìn thấy căn trái chưa? Nền nó cũng mang hơi hướng của việc giải nụ rồi những cái nước bay xung quanh của sản phẩm trông nó cũng đẹp hơn, nó ấn tượng hơn. Ok, để muốn làm được điều đấy thì bây giờ chúng ta sẽ có một cái phương pháp như sau là tôi sẽ chọn vào Google Dịch, các bạn nhớ nhá. Đây là một cái sản phẩm của nước ngoài và tại sao chúng ta phân tích một tí trước khi làm thì chúng ta chọn vào Google. Trong cái phần Google thì các bạn nhớ cho tôi là tôi sẽ tạo lên một cái phiên bản là tôi sẽ chọn Upload và tôi sẽ chọn vào chính cái sản phẩm của chúng ta đang chọn. Đây tôi sẽ copy cái đường link cho các bạn. Ok. Sau khi mà chọn xong thì mình sẽ upload lên trên Google cái ảnh nhá, các bạn nhớ nhá. Đó, các bạn nhìn chưa? Rồi, sau khi chọn xong thì mình sẽ tích vào đây và mình ấn vào OK. Đây, lúc này thì tôi sẽ share cho các bạn về cái phương án mà tôi đã chọn là tôi đã đưa lên Google Dịch. Các bạn có nhìn thấy cái biểu tượng dịch của tôi không nhỉ? Alo. Dạ thấy. Thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái biểu tượng chữ này nó sẽ được quét qua, thậm chí là bạn có thể quét qua trực tiếp này, bạn copy để ra cái chữ cũng được. Để đánh vào cái file text của bạn, file Photoshop của các bạn. Còn phần thứ hai là translate thì các bạn có thể dịch. Thì trong trường hợp này đang dịch là từ tiếng Anh thì mình sẽ sổ cái này xuống thì tôi sẽ chọn ra dịch cái tiếng Việt. Bởi vì tôi sẽ làm một phương án và khi dịch nhiều những cái phương án của nước ngoài về chúng ta sẽ rút ra rất nhiều cái hay. Ví dụ các bạn nhìn này, tặng ngay một thỏi son full size khi mua. Hàng có trị giá là 3.500 ruby là cái tính theo đồng tiền của cái nước đó. Sau đó là mua ngay bây giờ nhé. Đây là kêu gọi hành động này. Đấy, thường thường là khi làm ra một cái thiết kế thì cái CTA chính là cái nút kêu gọi hành động đấy nó phải cực kỳ là hữu dụng. Và có nhiều nút thì người ta sẽ nốt là mua ngay này, mua ngay bây giờ là trải nghiệm này. Nhưng mà sau khi người ta bảo mua ngay như để được giảm 20% người ta có thể chú thích cho cái nút đấy. Thì những cái tiêu chí của các thương mại điện tử hiện tại trên thị trường bây giờ người ta đều có tiêu chí này rất là rõ ràng, và thậm chí là mua ngay để giảm 20% cho khách hàng đầu tiên mới bắt đầu chẳng hạn. Thì dưới đây là 4 tiêu chí là lý do là không lý do để tin tưởng nhá, không thử nghiệm với cái động vật này. Thứ hai là không chứa chất bảo quản này. Thứ ba là cấp ẩm và nước cho da này. Đấy, thì đấy là những cái tiêu chí mà người ta nói là thế mạnh của sản phẩm của chúng ta là gì chẳng hạn. Đó, thì để muốn làm điều này thì việc đầu tiên thứ hai các bạn nhớ là tôi đã có text rồi. Thì bây giờ tôi sẽ share ngược lại, bắt đầu đến phần Photoshop. Bây giờ thì chúng ta sẽ vào Photoshop nhá. Rồi, các bạn quay trở lại Photoshop chưa? Alo. Alo.
Rồi, cái công việc đầu tiên như các bạn chia sẻ này, như này, khi mà mình làm thiết kế thì mình làm thiết kế cho poster và nó thiên về chiều dọc thì các bạn có thể làm cho một sản phẩm trên cái TikTok để các bạn có thể gắn giỏ hàng bằng cách các bạn thiết kế một cái poster như vậy. Thì lúc này chúng ta chọn là new. Trong phần new này thì mình sẽ để cho nó một cái kích thước như sau là mình để 800 và một chiều thì mình sẽ để là 1200. Đó. Một cái là 3 và một cái là 2, gọi tỷ lệ 23 và mình sẽ để là 150 độ phân giải. Và tất cả đơn vị là mình tính theo đơn vị là pixel các bạn nhớ nhá. Và tất nhiên sau khi làm xong thì chúng ta sẽ chọn RGB rồi, đơn vị background là white rồi, ok. Sau khi làm xong thì bây giờ chúng ta đã có một cái nền tảng rồi. Chúng ta có thể cho cái biểu tượng này nó đẩy lên trên, các bạn nhìn chưa? Rồi, sau khi chọn xong thì chúng ta sẽ chọn đến phần thứ hai, đó là đổ một cái màu. Thì mình sẽ tạm thời mình đổ màu Andente. Thì nó sẽ có một cái màu như này và các bạn có thể đổ màu đậm hơn và các bạn có thể chọn phím G. Hãy chọn phím G giúp tôi để làm gì? Chọn vào cái background và đây là cái background đầu tiên mà chúng ta làm. Thì trước khi mà để muốn chọn một cái background nó phù hợp thì các bạn có thể ấn vào Ctrl O và chọn cái người mẫu luôn ra. Ví dụ tôi chọn vào D và sau đó thì tôi sẽ chọn vào biểu tượng là phấn đó là tư liệu đồ họa. Sau đó thì tôi sẽ chọn vào phấn son môi 2. Đó, và sau khi vào xong đây thì tôi sẽ chọn vào cái cô người mẫu bằng cách tôi tích vào đây và tôi chọn người mẫu đầu tiên mà các bạn sẽ nhìn thấy một gương mặt thật sự là phải bắt mắt này. Đây. Rồi, sau khi đã có cô gái này xong thì các bạn kiểm tra đấy, độ sắc nét rất là tốt, ảnh cũng khá là đẹp. Lúc này thì tôi sẽ dùng cái phương pháp với Tuấn và Ctrl A, Ctrl C. Ctrl A là copy, Ctrl C là Ctrl A là chọn hết, Ctrl C là copy và sau đó thì các bạn sẽ tắt cái file này đi. Sau đó thì sang bên này là Ctrl V thôi. Ảnh rất là to, nên là chính vì vậy mà các bạn sẽ phải thu nhỏ lại. Ảnh to thì chỉ ấn vào Ctrl trừ là thu nhỏ thôi. Thu nhỏ để làm gì? Để Ctrl T. Ctrl T để làm gì? Giữ phím man để thu nhỏ lại. Kéo lên đây. Và sau khi phóng to lên một tí nữa, chúng ta sẽ để xuống. Được chưa? Đấy, vị trí của chúng ta là như thế này. Chúng ta có thể thu nhỏ lại một tí nữa. Chúng ta có thể thu nhỏ lại một tí nữa. Tóm lại chúng ta sẽ đặt đây. Chúng ta có thể thu nhỏ tầm này. Đấy. Miễn sao cái phần là chân dung của cô gái nó sẽ chiếm về tỷ lệ là 2/3 so với chiều ngang từ mặt của cô gái 2/3 thì các bạn có thể như này. Đấy. Rồi, sau khi làm xong bạn ấn Enter giúp tôi. Bước số 2 các bạn nhớ nhá. Đấy thì ví dụ như chúng ta chia 3 phần thì cái này nó sẽ là 2 phần đấy. Các bạn có thể ấn vào Ctrl T và thu nhỏ một tẹo nữa. Rồi. Bước số 2 là các bạn sẽ ấn vào Ctrl O và tiếp tục chúng ta cũng có một cái background bên ngoài và cái background đấy thì các bạn có thể chọn hoa hồng hoặc là các bạn có thể chọn một cái nền như thế này. Đó. Và cái nền này thì các bạn ấn vào Ctrl A, Ctrl C, sau đó thì sang file thiết kế của chúng ta thì chúng ta ấn vào Ctrl V thôi. Thì cái biểu tượng này thì các bạn nhớ cho tôi là bạn có thể đặt sang trái sang phải. Nhưng mà trước khi đặt sang trái sang phải thì cái này nó sẽ phải nằm dưới tất cả, Ctrl Shift hoặc vuông về tay trái. Đây là cái nền của chúng ta có thể thiết kế như này. Và tiếp theo nữa thì các bạn sẽ nhìn thấy là ở đây chúng ta sẽ có một cái lệnh là chúng ta ấn là 50% để xem là cái miếng hình của chúng ta đã tốt chưa, hay là chúng ta sẽ phải chuột phải đẩy cái đối tượng này sang đây. Đấy, tùy theo tính chất mà để các bạn có thể làm sao cho nó đẹp nhất. Rồi cái sản phẩm chúng ta có thể thấp xuống đến đây được không? Đấy. Là nhìn chưa? Rồi, sau khi đã làm xong các vị trí rồi thì tôi sẽ để về cái này là 100% nhá. T. F7 này. Cái đối tượng này chúng ta sẽ để 100% để nó hiện rõ hình lên của cái này được rồi. Bây giờ việc còn lại tiếp theo nè. Chúng ta sẽ ấn vào Ctrl O và chúng ta muốn tạo ra một cái không khí đằng sau background nó có thể chuyển êm vào nền hay gì đó. Ctrl A, Ctrl C và sau đó thì sang file thiết kế của các bạn. Những cái này thì của các bạn thì các bạn có thể xóa đi và chúng ta sẽ xóa cái biểu tượng này đi. Được chưa? Ctrl C và xóa đi. Sau đó thì sang bên này và chúng ta ấn vào Ctrl V. Cái đối tượng này thì tôi cũng cho xuống dưới tất cả thôi, Ctrl Shift hoặc vuông về tay trái. Và lúc này thì chúng ta tắt mắt đầu tiên đi của đối tượng của chúng ta đi là cái này. Nào các bạn sẽ nhìn thấy rằng là tôi sẽ tắt mắt đầu tiên là cái này. Và cái đối tượng
Ảnh của tôi thì nó rất là lớn nên chính vậy mà tôi thu nhỏ lại. Được chưa? Rồi, trước khi thu nhỏ lại xong thì các bạn để ý giúp tôi là cái background chúng ta đang khá đậm nên chính vậy mà tôi sẽ phải tắt hết mắt đi. Thì tôi chọn một cái gradient, và gradient lúc này thì tôi sẽ chọn đúng cái màu in ngắn chỉ thẳng vào đây, lấy một cái màu đậm của đối tượng cô gái. Ví dụ tôi chọn vào cái phần này đậm, và tiếp theo thì tôi sẽ chọn vào phần này là phần môi. Nó sẽ chuyển từ gradient đậm sang nhạt. Cái tiêu chí này thì tôi sẽ đặt điểm giữa đây, gradient, hiểu không ạ? Ok, và kéo thôi. Lại giống như bài trước chúng ta vừa làm thôi. Rồi bước số 2 là các bạn sẽ bật cái biểu tượng ảnh này lên, thì bắt đầu tôi sẽ xử lý là ảnh này trên là hoa thì dưới của chúng ta sẽ là cái gì đó, nhưng mà tôi thấy rằng cái hoa dưới thì nó đẹp hơn nên tôi sẽ ấn vào Ctrl T đối tượng này. Với đối tượng này thì các bạn chỉ cần chuột phải chọn vào vertical nên là nó sẽ lộn từ trên xuống dưới và từ dưới lên trên cho các bạn rất là dễ dàng. Rồi, bây giờ nhiệm vụ của chúng ta là làm ảnh chìm vào nền bằng cách bước 1 chọn vào layer. Bước 2 là chọn vào biểu tượng mặt nạ. Bước 3 là gradient, thì lúc này gradient thì bạn có thể kéo từ đối tượng mặt nạ cho đối tượng ảnh, thì nó tốt nhất là gradient đen trắng. Nên tôi kéo từ trên xuống dưới như này. Đó. Các bạn sẽ nhìn thấy là tôi có một cái background, và cái background tôi có thể chọn vào cái tông sáng nó như thế này chẳng hạn. Đấy, nó trầm vào nền như này, và lúc này thì nhiệm vụ của chúng ta là bật cô gái lên. Rồi, tiếp theo còn đến cô gái thì bắt đầu tôi cũng sử dụng một chiêu thức như sau, là tôi cũng áp dụng cái mặt nạ cho chính cái chân dung của cô gái. Thì bằng cách nào thì các bạn sẽ nhìn thấy bước này tôi sẽ ấn vào biểu tượng mặt nạ. Và sau khi chọn là mặt nạ xong thì bạn có hai cách. Một là bạn kéo cái mặt nạ đối tượng của bông hoa này kéo lên đây trên để copy bằng giữ phím Alt này, cầm cái kéo này thả vào đây. Thì nó yêu cầu có thì ấn vào đây, tự các bông hoa nó sẽ chìm vào nền cho các bạn. Các bạn hiểu cái này của tôi chưa? Alo. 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 Dạ. Nha. Còn cái trường hợp thứ hai nữa là gì ạ? Nếu mà bạn không làm điều này thì bạn sẽ dùng phím gradient cho tôi, và lúc này tôi muốn rằng nếu tôi kéo vật giữa từ giữa mặt của cô gái mà kéo ra đến đây của cô gái thì ngay lập tức là chúng ta sẽ làm sao? Đây mặt nạ lại kéo từ giữa mặt, và đây là gradient theo hình tròn. Các bạn sẽ thấy cái mặt của chúng ta như này, nhưng tôi muốn rằng cái mặt nó rõ và nó cua theo đoạn này thì cái vai nó sẽ bị mất chẳng hạn, nó chìm vào nền như này. Thì bắt buộc là tôi phải điều chỉnh cái gradient này bằng cách như sau. Tôi tích vào đây, các bạn sẽ nhìn thấy là tôi sẽ đẩy cái phần đậm này lui lại đây một tí, và tôi đẩy phần sáng này nhiều hơn phần đậm. Đó, cả lớp mình nhìn cái phần sáng này tôi điều chỉnh chưa hả? Alo. Dạ thấy thầy. Ok, và sau khi chuyển sang cái này thì các bạn nên để ý cho tôi là tôi dùng phím G và tôi cầm này tôi kéo như này này. Đó, các bạn nhìn không ạ? Và tôi sẽ kéo từ đây đến đây chẳng hạn. Đấy, tôi kéo đây. Và sau khi tôi kéo đến đây thì cái phần phía dưới nó cua theo hình tròn rồi, thì bỗng nhiên bên tay trái chúng ta gặp một cái vấn đề là cái hình này chúng ta có thể là kéo dài ra được không để nó lan tỏa cái hình nền của chúng ta có được không? Vậy thì bạn nhớ cho tôi là trước khi mà chúng ta kéo thì chúng ta có thể phục chế cái ảnh này nó nhiều hơn bằng cách như sao? Đây ạ, nhìn này. Ảnh nên tôi phục chế cái miếng đậm này nó dài ra xem bên này thì nó đẹp hơn này, tôi sẽ dùng công cụ M và tôi quét vào đây. Sau khi quét xong thì chúng ta sẽ dùng một cái lệnh rất là hay, đó là chúng ta dùng cái công cụ là Shift F5. Và chúng ta chọn vào Content Away như này và chọn 100% với cái hình này. Nhớ là chúng ta chọn vào layer nào cô gái, ấn OK thử xem. Thì cái background nó được rộng ra rồi thì bắt đầu tôi mới làm ạ. Ctrl D. Thì đấy, các bạn nhìn background rộng chưa? Rồi bây giờ thì mới làm mặt nạ. Rồi bây giờ mới là gradient đen trắng theo đúng nghĩa. Và chúng ta sẽ kéo từ mặt cô gái và để kéo lên đây. Các bạn lưu ý cho tôi là khi kéo thì cái phần nào mà rõ lên như này được chưa? Đó, thì các bạn thấy không? Tự nhiên cái ảnh cô gái sẽ chìm vào nền cho chúng ta. Và lúc này các bạn sẽ thấy một số cái điểm là cái bông hoa hồng nó lấn trên mặt của cô gái. Thì lúc này chúng ta phải cần một sự can thiệp của một cái công cụ rất hay, đó là công cụ bút B. Bút B của chúng ta là ký hiệu là chữ B. Và cái bút B của chúng ta là cái bút phải là đầu nhòe. Đầu nhòe khác với đầu cái gì? Đây, đầu nhòe đây ạ, nó mềm nè, còn đầu cứng nó sẽ như thế này. Ok, nó thể hiện rất rõ ràng cho các bạn thì bạn chọn cái này cho tôi. Và tiếp theo nữa thì các bạn sẽ chọn cho tôi cái opacity như này. Đấy, opacity bằng 28.
Bởi vì tôi muốn rằng là tôi tô đến đâu thì cái hình nó sẽ xuất hiện, nó sẽ phải mềm mại dần từng lớp một thì nó sẽ tốt hơn cho cái thiết kế của tôi. Nên lúc này người ta có một cái giá trị là tôi không muốn là cái mặt cô gái bị mất đi chìm vào nền như thế này, thì tôi sẽ dùng một cái màu trắng tượng trưng cho giữ lại hình thì phải dùng màu trắng. Mà dùng màu trắng thì tô đến đâu thì hình sẽ rõ được đến đấy. Tôi sẽ tô vào đây, tôi tô nhiều lần thêm đấy, các bạn nhìn chưa? Ok, và chúng ta có thể tăng giá trị này lên cao một tí nữa để tô cho nó nhanh hơn đấy. Các bạn nhìn nha, cái phần cằm tôi đã xong. Tiếp theo đến phần này thì tôi sẽ phải làm sao? Tôi sẽ làm ok, chỗ này thì vai, chỗ này được rồi, phần này được rồi, nhưng chỗ vai này tôi sẽ phải cần làm nhẹ hơn một tí. Ok, tôi sẽ thu nhỏ lại và bắt đầu tôi tô dần cái vai nó xuất hiện, nhưng cái vai xuất hiện nó vừa phải thôi, được chưa? Rồi ngược lại thì ở đây nó có một cái tiêu chí nữa cho các bạn, đó là gì? Cái bên cái thỏi son này tôi không nhất thiết không cần nữa, bởi vì là tôi gần một cái đôi môi trông gợi cảm được rồi. Thì lúc này tôi sẽ chọn vào phím X, D và chúng ta chọn vào X để làm màu đen, và tôi tô vào đây thì tự nhiên cái phần này của chúng ta thỏi son sẽ biến mất. Chỗ này chúng ta sẽ tô vào đây. Đấy, tô vào đây để cho nó chìm vào nền. Ok, chúng ta sẽ tô vào đây để nó sâu vào nền. Ok cho các bạn. Đấy, bạn nhìn chưa? Tô vào đây. Rồi chỗ này thì các bạn sẽ thu nhỏ lại một tí nữa để làm gì ạ? Chúng ta sẽ tô vào đây là một cái màu X là màu trắng để tô vào đây. Để lấy bên trong, còn bên ngoài thì tôi sẽ cho nó chìm vào nền. Tiếp theo phần phía trên thì tôi sẽ phần là X và tôi sẽ phóng to giữ phím An nhé. Hoặc là các bạn có thể tích vào đây. Kéo to như này, kéo to như này. Và cái này sẽ thu nhỏ lại để làm sao cái diện tích của tôi tô này để lộ ra cái nền bông hoa đằng sau để cho nó có không gian. Được chưa? Bên này tôi cũng tương tự như vậy, tôi muốn rằng có không gian nên tôi sẽ tô như này. Đó, ok. Và lúc này thì chỗ này thì chỗ má cô gái này tôi sẽ ấn phím X để tôi lấy màu trắng, và màu trắng thì tôi tô vào đây để làm sao nó xuất hiện ra cái màu trắng của tôi. Thu nhỏ lại. Và bạn sẽ tăng giá trị này lên cho tôi, và lúc này tôi tô vào đây thôi. Đó, gương mặt của chúng ta đã xong. Được chưa? Và tất nhiên là tùy thuộc theo tính chất để chúng ta có thể lấy được cái chân dung của cô gái nhiều hay ít. X này là màu đen, tô vào đây này. Nhưng tô 65% nó mạnh quá, tôi sẽ tô vào đây, tôi lấy phần phía trên, tôi lấy phần phía này. Đó, các bạn nhìn chưa? Rồi, sau khi đã là phần này xong thì tôi lại ấn vào X, tôi lại là tháo cái đoạn này ra, tôi lấy tóc cô gái. Tôi không muốn là cái bông hoa nó lấn quá sâu vào cái truyền hình của chúng ta. Thì lúc này các bạn sẽ nhìn thấy cái chân dung tôi đặt vào đã là ok lắm rồi. Cả lớp mình nhìn thấy cái phần này chưa nhỉ? Alo. Rồi. Đấy thì các bạn thấy là trong quy trình khi mà chúng ta làm thì chúng ta phải xử lý rất là kinh khủng, đúng không? Rồi. Bước số 2 thì các bạn sẽ nhìn thấy tôi sẽ có một cái lệnh là chia theo không gian, và chia theo không gian bằng cái lệnh nào thì ở trong cái công cụ pen mà chúng ta đã được học, đó là công cụ pen có sẵn, đó là polygon. Và trong phần polygon này thì các bạn nhớ cho tôi là tôi đặt là ở số lượng cái cạnh nó có 15 thôi nha. 1x, và bạn có thể ấn vào biểu tượng cái khóa này, nhìn bên chợ, và đây là độ xoay về 100. Và lúc này thì tôi vẽ ra biểu tượng như này này. Đó, bạn nhìn thấy không? Và sau khi đã vẽ xong những biểu tượng như này thì các bạn nhớ cho tôi là ở đây lúc này chúng ta sẽ làm sao? Chúng ta sẽ sổ xuống, hoặc là cái biểu tượng này của các bạn thì bạn nhìn vào đây cho tôi. Nhìn nhá. Đấy, chúng ta sẽ chọn vào dạng sáp để vẽ trọng cái này cho tôi, được chưa? Ok, nào chúng ta bắt đầu vẽ nha. Chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng là cài đặt. Cái này là 1 rồi, độ xoay, độ cái này ok. Tôi sẽ chọn vào biểu tượng cài đặt lại và tôi gõ vào đây, ví dụ là xoay là 1 chẳng hạn như này, enter và tôi gõ vào đây. Đấy, cả nhà mình nhìn thấy cái nét này của tôi chưa? Alo? Alo? Đấy, thì các bạn sẽ nhìn thấy ở đây nó sẽ có những cái cách điều chỉnh property cho các bạn. Đây là cái hình của chúng ta đấy. Và cái hình này thì các bạn nhớ cho tôi là cái biểu tượng của chúng ta là 1 nha. Độ xoay của chúng ta là 1 này. Phần thứ hai, số cạnh của chúng ta sẽ là đây. Các bạn có thể gõ 13 nhà enter nhá. Thì thực ra là cái câu chuyện mà khi mà chúng ta vẽ xong thì cái hình của chúng ta nó sẽ làm sao? Pen này, các bạn sẽ nhìn thấy này. Trở về công cụ pen của chúng ta là có ngay cái vị trí đấy, hoặc là chúng ta chọn vào công cụ phím ma chúng ta có ngay, được chưa? Nhá. Điều chỉnh cái này cho tôi ra số cạnh. Và sau khi chọn số cạnh xong thì các bạn sẽ nhớ là bạn đặt vào đây cho tôi, và tất nhiên là chúng ta sẽ phóng to bằng công cụ là đấy, phím ma Ctrl T để chúng ta có thể phóng to cái này ra. Ok, chúng ta sẽ đặt là ở đây.
Đấy, chúng ta sẽ đặt ở vị trí này. Có 3 cái ảnh, các bạn có thể đặt ở 1, 2, 3 cái ảnh thì các bạn đặt tầm sáng ở đây cho tôi. Cái vị trí này thì tôi sẽ để một cái vị trí hình của chúng ta sẽ có một cái ảnh chỗ này. Ok, tôi sẽ lui sang bên này một tí nữa. Đây là chia đều nhé, các bạn nhớ nhé. Được chưa? Nào vẽ lại cho các bạn xem này. Chúng ta sẽ tích vào đây. Và tất nhiên là chúng ta ấn vào phím V để tôi xóa luôn cho các bạn nhé. Rồi, tắt bỏ cái này đi. Nào, chúng ta sẽ có một cái lệnh đó là chọn vào công cụ thư viện. Sau đó tích thẳng vào đây thì các bạn nhìn này, vẽ ra như này, được chưa? Nó sẽ thiếu số cạnh này, nhìn chưa? 13 thì nó sẽ như này. Còn nếu mà chúng ta chọn vào 15 thì khi vẽ ra cái cạnh ở giữa nó sẽ khác biệt nha, các bạn nhớ nhá. Ok, tôi sẽ chọn vào đây. Và tất nhiên trong quá trình khi điều chỉnh thì các bạn nhớ cho tôi ở đây nó sẽ là 1 nhá. Nhìn thấy chưa? Ok, đấy thì đấy là những cái mà bạn sẽ phải lưu ý cho tôi, và tiêu chí của cái này đội workup sẽ là 1, được chưa? Rồi, bước thứ hai là gì ạ? Sau khi đã lựa chọn xong cái điểm tụ này thì các bạn sẽ đặt xuống đây giúp tôi, và chúng ta sẽ lựa chọn. Ví dụ như là chúng ta tích vào đây, tích vào thẳng này. Nhìn chưa? Chúng ta có số cạnh này. Được chưa? Chúng ta chọn vào ví dụ như là số 6 chẳng enter nha. Đấy thì bạn nhìn này, lúc này là chúng ta phóng to lên chỉ có 6 cạnh thôi. Được chưa? Rồi, bây giờ thì bình thường thì chúng ta chọn 6 cạnh, bây giờ chúng ta chọn 15 cạnh như này thì nó sẽ làm sao? Nó sẽ khác đi. Được chưa? Ok, và khi tôi vẽ to xong thì tôi sẽ bắt đầu tôi sẽ làm cho các bạn bằng cách tôi sẽ tìm vào đây, tôi đặt vào đây cho các bạn. Ok, và sau khi đặt đây thì bắt đầu tôi sẽ đặt một cái sản phẩm của chúng ta, nó có 1 điểm, 2 điểm, 3 điểm. Đây là cái ảnh của tôi sẽ đặt như này, và nó có sẽ một ảnh này đi qua phần này của chúng ta. Đây là 2 ảnh này, và đây là 3 ảnh của chúng ta. Đấy. Cái này của chúng ta đã xong thì chúng ta sẽ thấy rằng đây là cái polygon, và bạn có thể dùng cái phương pháp khóa lại. Được chưa? Sau khi đã làm xong cái phần này thì bắt đầu chúng ta sẽ chơi một cái trò như sau, là chúng ta sẽ vẽ một cái hình tròn. Nhớ là cái hình tròn này thì tôi sẽ vẽ qua cái biểu tượng đường cong như thế này để nó có thể bám theo cái hình thiết kế của các bạn. Đấy, ví dụ như là các bạn có thể kéo đến đây xuống đây, tùy theo tính chất của các bạn. Được chưa? Rồi, sau khi đã lựa chọn xong được cái hình này xong thì các bạn sẽ nhớ cho tôi là tôi sẽ kéo xuống một tí cho nó rộng lên nào. Kéo đây. Giữ ship. Rồi, sau khi làm xong thì tôi đã lập ra một layer mới, và tôi đổ một cái màu cho các bạn, nó cái màu trắng. Và lúc này thì các bạn nhớ cho tôi là ở đây thì tôi sẽ chọn cho nó giá trị là 50% để các bạn sẽ nhìn thấy, và tôi kéo ở trong một tẹo nữa để nó không bị dấp dính so với nền bên ngoài. Rồi. Sau khi đã lựa chọn xong được cái biểu tượng này xong thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái hình tròn tiếp theo, và hình tròn lúc này thì bạn sẽ cắt cho tôi giữ shift để chúng ta giữ shift để chúng ta chọn vào biểu tượng. Đó, và tất nhiên là chúng ta sẽ cua theo gương mặt của chúng ta tùy theo tính chất để chúng ta làm cho đẹp, thì các bạn có thể đặt vào đây cho tôi. Tôi sẽ chọn 3 cái. Tôi chọn 3 cái thôi nhá, các bạn nhớ nhá. Ok, tôi chọn vào đây cho các bạn. Và sau khi tôi chọn xong thì tôi sẽ chơi một trò này, tôi sẽ cắt bỏ cái biểu tượng này đi, nó sẽ thủng vào đây. Và lúc này quay trở lại vùng chọn cho đối tượng thì bằng lệnh là giữ Ctrl tích vào đây một cái thì nó quay trở lại vùng chọn. Và sau khi quay trở lại vùng chọn xong thì tôi sẽ làm sao thực hiện trên đây vốn chính là cái miếng trắng. Thì đây các bạn nhìn này, nó sẽ có một cái cạnh ở giữa này. Bây giờ tôi sẽ chọn ở chính trên đây trắng số 4 thì tôi xóa nhảy đi, thì nó sẽ thủng cái hình này của các bạn. Và lúc này sau khi thủng xong thì bắt đầu tôi sẽ tắt bỏ cái này đi, thì cái hình của chúng ta chia được nha. Các bạn sẽ nhìn thấy tôi chia được chưa? Alo. Alo. Rồi. Sau khi đã chia xong thì các bạn sẽ thực hiện thao tác cho tôi là tôi sẽ giữ lại 3 cái, là cái 1, 2, 3. Bạn có thể giữ lại 4 cái cũng được, bằng cái lệnh như sau là chúng ta có thể chọn vào pen và chúng ta sẽ tích vào đây một điểm. Chúng ta sẽ nối vào đây một điểm, chúng ta sẽ tích vào đây một điểm. Chúng ta sẽ nối sang đây một điểm. Đó. Thì trong quá trình khi dùng pen thì nhớ là chúng ta sẽ dùng với dạng đó là dạng path thôi. Để chúng ta cắt hình cho nó dễ, chúng ta sẽ tích vào đây một điểm. Tích vào đây một điểm, tích vào đây một điểm. Và tích vào đây một điểm. Rồi. Sau khi đã lựa chọn xong cái này thì tôi sẽ ấn vào biểu tượng là Ctrl Enter và tôi dùng Ctrl X. Ctrl X là gì? Các bạn nhớ là khi mà vẽ xong một Ctrl Enter mà nó bị ra ngoài như này, bởi vì là chúng ta đang chọn thuộc tính này. Nếu mà chúng ta chọn thuộc tính này thì nó sẽ không sao nhé, các bạn nhớ nhé, nó chọn bên trong. Thì ví dụ rơi vào trường hợp này thì bạn ấn vào Ctrl Shift Y cho tôi. Ctrl Shift Y là đảo ngược vị trí lại, không chọn bên ngoài nữa, chọn bên trong. Bạn ấn vào Ctrl X là cắt đi, và Ctrl Shift V là paste tại vị trí. Thế là mình đã có một cái màu trắng.
Rồi bước số 2 là gì? Tôi lại phóng to và tôi lại chọn là pen và tôi lại tích vào đây một điểm nữa. Tôi lại tích vào đây một điểm nữa. Tôi lại tích vào đây một điểm nữa và tôi tích vào đây một điểm nữa. Lúc này các bạn ấn vào Ctrl Enter thì lúc này chúng ta chọn vào V và chuột phải chọn vào chính cái layer 4 của chúng ta, lại ấn vào Ctrl X và sau đó lại dùng cái Ctrl Shift V lại tôi paste tại vị trí. Và cái này tôi cũng tương tự như vậy, tôi chọn vào P, tôi sẽ tích vào đây một điểm. Tôi tích vào đây một điểm. Tôi tích vào đây một điểm và tôi tích vào đây một điểm và tôi ấn vào đây. Ctrl Enter. Sau đó chuột phải vào 4 này chọn vào Ctrl X. Ctrl X là cắt đi và Ctrl Shift V là paste vào vị trí. Thì lúc này bạn muốn giữ là chúng ta chỉ cần giữ đến 2 đến 3 cái thôi hay là như thế nào đó tùy các bạn. Ví dụ tôi chỉ thích như vậy thôi thì tôi sẽ có bỏ qua cái này đi. Cái này tôi không muốn giữ nữa, tôi chỉ giữ 3 cái này. Đấy là cái thiết kế của tôi và tôi sẽ chuột phải chọn 1, giữ Shift chuột phải 2, chuột phải 3 và tôi có thể đặt vị trí xa xa một tí này. Được chưa? Rồi sau khi đã làm xong được cái biểu tượng này xong thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái biểu tượng này chúng ta sẽ bật lên và tiếp tục chúng ta sẽ bật cái này lên. Background chúng ta có nha. Và tất nhiên cái background này nó chưa chìm vào nền thì bằng cách này chúng ta sẽ phải xử lý nó, lại chuột phải chọn vào màn hình, chọn vào chính nó. Bước 2 là tạo ra một cái mặt nạ và chúng ta sẽ dùng gradient. Gradient lúc này thì các bạn sẽ nhớ cho tôi là tôi sẽ dùng từ trái qua phải, từ trên xuống dưới, có thể kéo từ dưới lên trên như này. Nó sẽ chìm vào nền cho các bạn. Hoặc là các bạn có thể kéo từ dưới lên trên như này. Hoặc có thể kéo theo chiều chéo như này. Đấy. Thì các bạn sẽ nhìn thấy là tôi tạo ra một khu vực tối cho thiết kế của chúng ta. Và tất nhiên là chúng ta làm được cái điều này rồi. Rồi tiếp theo thì bây giờ đến một cái công đoạn nữa là cái hình của chúng ta nó có được không? Ok, chúng ta chọn vào phím G và chúng ta kéo từ dưới lên trên, quên mất mặt nạ. Đấy, trượt một phát là biết nhau ngay. Ok, chọn đây. Tôi sẽ cho nó chìm vào nền chỗ này một tí để tôi sẽ đặt cái sản phẩm đây. Nhưng trước khi đặt vào sản phẩm đây thì tôi sẽ tắt mắt này đi, tôi tắt mắt này đi và bắt đầu tôi thực hiện một thao tác là hiệu ứng cho phim ảnh, hiệu ứng cho poster về mỹ phẩm thì người ta làm một cách nào thì các bạn nhìn vào đây cho tôi. Lúc này thì chúng ta sẽ dùng một cái thủ thuật, đó là chúng ta sẽ dùng một cái công cụ đường line rectangle thu nhỏ lại và chúng ta sẽ vẽ một cái biểu tượng như đây. Sau khi đã chọn xong này xong thì các bạn hãy chọn cho tôi một cái gradient của nó là đen trắng. Và sau đó thì tôi sẽ gõ về 0. Đó, thì các bạn sẽ nhìn thấy là tôi đã có được một cái miếng hình như thế này. Và cái miếng hình này tôi cho lên trên tất cả nhé. Các bạn nhớ cho tôi. Và lúc này sau khi có cái này xong thì bạn phóng to giúp tôi để làm gì? Chúng ta copy ra thôi. Chúng ta sẽ có này, giữ phím Man, chúng ta copy cái này ra một đây một tí nữa này. Và chúng ta có thể phóng to. Giữ phím Man copy đây. Và tất nhiên chúng ta dịch chuyển ra đây thì để cho chính xác. Đó. Sau khi đã làm xong bạn có thể giữ 3 cái, giữ phím Man copy nhà để thành 6 cái, nó sẽ tiện hơn. Và cũng tương tự như vậy, giữ phím Man tôi sẽ copy như này. Đó, giữ phím Man copy như này. Đó, và giữ phím Man thì copy như này. Rồi, thì đây là một cái được áp chất liệu. Thì đây là tôi đang làm cái chất liệu thôi. Bạn có thể làm thủ công cũng được, làm theo pattern cũng được, nhưng tóm lại là tôi sẽ làm ra một cái hình như thế này. Đấy, các bạn có nhìn thấy hình này của tôi chưa? Alo? Alo? Rồi, sau khi đã có hình này xong nhé thì các bạn nhớ cho tôi là các bạn ấn vào Ctrl Shift S cho tôi. Ctrl Shift S này. Lưu ra. Ctrl Shift S là có thể là Ctrl S, Ctrl Shift S như thế này cũng được. Và chúng ta sẽ là ghi là hiệu ứng kính. Các bạn có thể ghi một cái kính vào đây, hiệu ứng kính, được chưa? Ok, và nhớ là cái phải là Photoshop nha, file Photoshop nhé. Rồi xếp vào. Và sau khi xếp vào xong thì bây giờ các bạn không cần cái này nữa thì các bạn sẽ xóa hết đi cho tôi. Bởi vì thực ra nó chỉ làm hiệu ứng và nó lưu được cái file Photoshop, nó tầm đấy là được rồi. Và lúc này sau khi làm xong thì tôi sẽ ấn vào đến đây và tôi sẽ xóa toàn bộ cái này đi. Đó, xong. Bây giờ thì cái phần rectangle của các bạn thì đây là những cái miếng mà chúng ta đã làm ra thì chúng ta để nguyên đấy. Và bắt đầu thì chúng ta sẽ thực hiện một thao tác như sau, các bạn nhìn này. Sau khi làm xong này thì tôi sẽ chọn một cái phương án là tôi sẽ bỏ cái này đi để tôi chụp màn hình lại. Chụp màn hình bằng cách nào thì đối với cái máy Mac thì người ta sẽ phải tự làm ra một layer mới như này nhá.
Làm 5 layer máy này thì chúng ta sẽ chọn cái image, chọn vào add image là có nghĩa là chụp màn hình. Nó sẽ là giống như là nó gộp tất cả những cái layer dưới này thành một cái ảnh. Đó, các bạn hiểu cái này chưa nhỉ? Alo? Alo, nhìn nhá. Đây ấn OK đây. Thì các bạn có nhìn thấy cái ảnh này chưa? Đây, nó chính là cái ảnh này. OK, các bạn hiểu cái này chưa nhỉ? Alo. Dạ hiểu thầy. OK, đây là máy Mac nhá. Còn đối với ngay máy laptop bình thường thì các bạn chỉ cần ấn vào biểu tượng là Ctrl Shift Alt E. Ctrl Shift Alt E nó sẽ chụp màn hình cho các bạn bằng cách là đập năm đấy, Ctrl Shift Alt E nó chụp màn hình. Đấy thì cũng tương tự như vậy đấy, nhìn thấy chưa? Rồi, sau khi đã làm xong thì bắt đầu tôi sẽ thực hiện với cái hiệu ứng của cái chân dung này bằng cách như sau. Tôi sẽ chọn vào biểu tượng là filter và tôi chọn vào filter gallery cho nó. Và trong cái phần filter gallery này nó có một hiệu ứng rất hay cho các bạn, đó là bạn chọn vào distort, bạn chọn vào glass là điểm kính. Và tiếp theo này ở đây nó có một cái biểu tượng mũi tên này, các bạn nhìn chỗ này chưa? Các bạn nhìn lại chỗ này chưa nhỉ? Alo. Alo. Dạ thầy. Dạ thầy. Rồi khi tích vào đây một cái thì nó sẽ yêu cầu là not cái texture, thì cái vừa rồi là tôi xếp cái file Photoshop đấy, nó chính là cái texture đấy. Thì lúc này các bạn như hiệu ứng kính này, các bạn có nhìn cái này chưa nhỉ? Alo. Dạ thầy. OK, tích vào đây một cái và ấn open thì lúc này cái này nó sẽ mang hiệu ứng kính cho các bạn. Các bạn nhìn hiệu ứng kính này của tôi chưa? Anh trai C2 thì người ta làm theo kiểu như này nhá. OK, và chúng ta sẽ điều chỉnh cái cấp độ của chúng ta nhiều hay ít. Đó, tùy thuộc theo tính chất của các bạn là giãn ra hay là nó hẹp lại như thế này. Thì làm sao cho nó đẹp. Các bạn hiểu cái này của tôi chưa? Alo? Alo? Dạ thầy. Rồi, sau khi đã hiệu ứng đã khá là tốt rồi thì bạn ấn OK giúp tôi. Thì lúc này tôi sẽ chọn cho nó. Ví dụ bạn muốn cho nó sát lại thì bạn sẽ ấn vào đây. Nhìn thấy chưa? Nó sát lại như này, được chưa? Rồi, ấn OK nhá. Rồi, sau khi đã làm xong cái biểu tượng này xong thì tôi ấn vào 50%. 50% để làm gì ạ? Đúng không ạ? Hoặc là các bạn có thể tắt bỏ cái lớp layer này đi và bắt đầu tôi sẽ thực hiện thao tác như sau. Tôi sẽ dùng công cụ M. Cái M này thì tôi sẽ quét qua cái phần chân dung của chúng ta, nó từ đây đến đây. Đây là phần rất là quan trọng, tôi sẽ lui vào trong một tí, tôi sẽ cắt vào đây đến đây. Và lúc này tôi bật cái này lên. Các bạn có nhìn cái này của tôi chưa? Ở trong cái phần này thì tôi sẽ làm sao? Tôi sẽ ấn vào Ctrl G. Ctrl G này nhân bản cái đối tượng này lên thì tôi chỉ lấy đoạn này tôi vứt đi bằng Ctrl G như này này. Đó. Thì cái phần ảnh này tôi vứt đi thì có phải lộ cái mặt của đối tượng ra không ạ? Alo? Cả lớp mình nhìn cái này chưa nhờ? Dạ thấy à. OK, và sau khi mà tôi đã làm xong cái phần này thì bắt đầu tôi sẽ lại bật những cái thao tác lên. Nhưng trước khi bật thì bây giờ cái đối tượng này nó là kính thì nó phải sáng lên một tí. Mà kính mà sáng lên một tí thì làm bằng cách nào? Thì người ta sẽ có một cái hiệu ứng như sau cho các bạn. Bạn nhìn nhé. Để muốn chỉnh sáng cho một đối tượng thì chúng ta sẽ làm bằng cách như sau. Bước 1 là bạn sẽ chọn vào layer. Bước 2 là bạn sẽ chọn vào biểu tượng như sau là chọn vào image, chọn vào adjustment và chúng ta chọn vào Ctrl L là level, là chính là chỉnh sáng tối. Tôi sẽ tích vào đây. Sau khi chỉnh xong thì các bạn sẽ nhìn này, tôi cầm tôi kéo này nó tự khắc sáng, nhìn thấy chưa? Tự khắc sáng, và cái này là tự khắc cái sắc độ tối lại đấy để cho nó trong hơn mà thiết kế. Rồi, sau khi đã làm xong được tiêu chí của cái hình của chúng ta rồi thì chúng ta sẽ làm sao? Chúng ta ấn OK, thế là chúng ta có được một cái hình ảnh như thế này. Rồi, sau khi đã có hình ảnh xong thì bắt đầu tôi sẽ thực hiện một thao tác rất là hay cho các bạn. Hôm nay thì chúng ta sẽ học nó khá là nhiều tiêu chí, vừa là gradient. Và lúc này cái đối tượng này tôi sẽ làm chìm từ trên xuống dưới cho các bạn một cách chuột phải chính là hình này. Nào, bước 1 chọn vào hình, bước 2 chọn vào mặt nạ. Bước 3 dùng gradient đen trắng và lúc này tôi chọn vào basic. Cái này thì bạn kéo từ trên xuống dưới nó sẽ chìm vào nền cho các bạn nhìn thấy không ạ? Tôi sẽ cho nó chìm vào nền như này. Đấy, chìm vào nền như này để nó chìm xuống một tí nữa. Đấy, và nhìn thấy cái này của tôi chưa? OK, và sau khi đã chìm xong thì tôi đã có được tiêu chí của tầng số 1. Thế là xong, cái hiệu ứng đã khá sắc nét rồi. Làm thì thiết kế đồ họa làm sẽ phải ảnh phải cực kỳ ổn đấy nhá. Rồi tiếp theo trong cái phần hình của chúng ta nó có một cái hiệu ứng nữa cho cái phần lasso của các bạn. Ví dụ lasso là vùng chọn thì cái vùng M này nó có một cái 1 pixel theo chiều nằm dọc. Cả lớp mình nhìn thấy cái này chưa? Alo? Dạ thấy.
Cái này nó sẽ giúp ích cho các bạn bằng cách nào tôi tích thẳng vào đây và tôi sẽ tích thẳng vào đây này, nhìn thấy chưa? Thì nó sẽ tự tạo ra một pixel cho tôi. Và lúc này một pixel chính là tạo ra độ dày của cái kính đấy. Tôi sẽ đập ra một layer mới và tôi đổ một cái màu tên là trắng. Đổ màu trắng. Nhìn thấy cái màu trắng tôi chưa? Alo. Cái bé như vậy thôi nhưng mà sau này khi mà các bạn dùng ra ngoài các bạn sẽ thấy nó cực kỳ quan trọng. Alo, cả lớp mình nhìn thấy đoạn này chưa nhỉ? Dạ thấy. Rồi, lúc này tôi sẽ dùng một cái hiệu ứng như sau là tôi sẽ dùng cái mặt nạ và tôi lại dùng gradient đen trắng và tôi kéo từ trên xuống dưới thì nó sẽ chìm vào nền cho các bạn, nhìn thấy chưa? Ok. Đấy, thấy chưa? Rồi, sau khi đã làm xong thì cái biểu tượng này xong thì tôi sẽ làm sao? Tôi sẽ chuyển sang cái phần tiếp theo. Rồi, phần tiếp theo của chúng ta là gì? Chúng ta ấn vào Ctrl O. Và cái này thì chắc chắn bạn phải chọn một cái sản phẩm rồi. Tôi sẽ chọn sản phẩm, tôi đặt vào đây. Lúc này cái sản phẩm thì các bạn nhớ cho tôi là chắc chắn là chúng ta sẽ dùng một cái tiêu chí là chọn vào cái công cụ pen để làm gì? Để cắt cho nó sắc nét. Và công cụ pen là một cái công cụ mà tôi đã hướng dẫn cho các bạn giải thích vào đây một điểm. Bẻ cong theo chiều của đường cong này. Đó. Rồi, tích vào đây, giữ phím men, cắt cánh tay đòn, lại kéo vào đây cho nó đường thẳng, giữ shift đường thẳng, lại kéo vào đây này, kéo theo chiều của đường cong. Chiều đường cong đây, tích vào đây bẻ cong theo chiều đường cong. Rồi, giữ phím man và chúng ta lại kéo lên phía trên và chúng ta sẽ có được biểu tượng tiếp theo là giữ shift, tích vào đây một điểm, chúng ta sẽ bẻ cong theo chiều của đường cong. Rồi chúng ta sẽ đẩy sang bên này, bẻ cong theo chiều đường cong. Ok, chúng ta sẽ kéo xuống đây. Và lúc này thì các bạn sẽ nhìn thấy là tôi đã chọn xong được cái vị trí rồi. Bây giờ thì cái thứ hai tôi lại giữ shift, tôi tích vào đây một điểm, tôi lại tích vào đây một điểm và tôi lại bẻ cong theo chiều đường cong. Đó, chúng ta giữ shift, chúng ta cứ đẩy lên đây. Ok. Đấy nhá, các bạn sẽ nhìn thấy là lúc này tôi sẽ ấn vào Ctrl Enter cho các bạn. Cái phần này thì chúng ta sẽ tắt bỏ như nào đó tùy các bạn đây ạ. Tôi sẽ chọn vào đây. Ok, chúng ta kiểm tra lại một tí đó là xem là cái ổ chúng ta nó đã đầy chưa, bởi vì cũng có thể nó sẽ bị đầy. Ok, chưa sao. Rồi, chúng ta sẽ bắt đầu tiếp tục. Tôi sẽ tắt bỏ tạm thời cái này đi, bởi vì nó nặng quá thì chúng ta sẽ xếp S cái này nào. Cả nước mình vẫn nhìn được cái này chứ nhỉ? Alo. Alo. Dạ, được. Ok, Ctrl on. Bây giờ thì chúng ta sẽ chọn vào cái biểu tượng của cái thỏi son và bắt đầu chúng ta lại mất công chúng ta đồ lại một tí, được chưa? Phóng to thu nhỏ đây rồi. Vừa rồi nó bị đơ, bị treo một tí. Ok, chúng ta tích vào đây một điểm và chúng ta giữ shift chọn đây, chọn ra ngoài. Ok, bẻ cong theo chiều của đường cong. Giữ shift đẩy lên phía trên. Và chúng ta sẽ bẻ cong theo chiều của đường cong. Chúng ta sẽ đẩy sang bên này. Ok, chúng ta bẻ cong theo chiều đường cong và chúng ta lại kéo xuống phần phía dưới đến đây. Ok, tiếp theo cái chiều của đường cong tôi sẽ tích vào đây, bẻ theo chiều của đường cong, giữ shift nhá, và chúng ta tích vào đây là thẳng hàng rồi. Rồi bước số 2 cũng tương tự như vậy, tôi sẽ tích vào đây là một điểm và tôi lại chọn vào đây là một điểm là đường thẳng và tôi lại bẻ cong theo chiều đường cong cho các bạn. Ok, chúng ta sẽ kéo lên trên một tí nữa thì chỗ này chúng ta sẽ tích vào đây một theo chiều đường cong. Cái này nó hơi cong ra ngoài một tẹo, chúng ta sẽ đổ đây. Thực ra là khi mà làm online thì các bạn có thể làm nó đơn giản được, nhưng mà thực ra là khi mà chúng ta quen dần với cái kiểu làm tỉ mẩn như thế này rồi thì để sản phẩm sau này khi ra nó sắc nét thì nó sẽ đẹp hơn, nó đều có nguyên do cả nhá. Rồi tiếp theo chúng ta sẽ tích lên đây, chúng ta sẽ đẩy lên đây, chúng ta sẽ đẩy vào đây là theo chiều đường cong. Ok, nếu bạn nào vẫn chưa được nữa thì bạn có thể tích lên đây bắt đầu bẻ cong thì nó sẽ chính xác hơn rất là nhiều. Ok, chúng ta sẽ đẩy xuống đây luôn. Rồi tiếp theo các bạn sẽ kéo về cho tôi. Rồi tiếp theo chúng ta sẽ đẩy vào đây, và chúng ta sẽ đẩy xuống phần phía dưới, tích chỗ này và chỗ này bẻ cong theo chiều đường cong. Ok, chúng ta tích vào đây, giữ shift, chúng ta bẻ cong theo chiều đường cong. Và kéo xuống dưới một tí nữa thì các bạn sẽ thấy là tôi sẽ bẻ cong theo chiều đường cong và tiếp tục tương tự như vậy. Đó, các bạn nhìn thấy không? Ok, nên là mình làm thật sự
thì các bạn cũng học thật sự cho mình. Và lúc này sau khi đã làm xong ấn vào Ctrl Enter thì bạn sẽ nhìn thấy là tôi đã chọn được cái biểu tượng rồi, thì tôi ấn vào Ctrl G và đối tượng này thì các bạn sẽ nhìn này, đó, tôi sẽ đưa sang phần theo file thiết kế của tôi đưa sang đây. Và tất nhiên là tôi đưa sang thì chúng ta sẽ ấn vào Ctrl T và tôi thu nhỏ lại một biểu tượng cho các bạn. Thu nhỏ tầm nhào thì nó sẽ nằm đúng cái vị trí này này các bạn. Đây là sản phẩm, tôi sẽ đặt đúng chỗ này. Đây là sản phẩm đấy. Đó, sẽ nằm đúng cái chỗ này cho chúng ta. Ok, các bạn hiểu cái đoạn này chưa nhỉ? Alo. Alo. Hiểu. Rồi, sau khi đã làm xong thì các bạn nhớ là cái gương mặt thì là son môi của chúng ta là được như này. Và chúng ta sẽ bắt đầu làm một cái thao tác tiếp theo nữa cho các bạn. Khi làm xong này thì tôi sẽ ấn vào biểu tượng là Ctrl G. Ctrl G là nhân bản cái biểu tượng đó. Và sau khi ấn vào Ctrl G xong thì tôi ấn vào Ctrl T và giữ Shift tôi kéo xuống thì tôi có một cái bóng đổ của cái thỏi son. Trong cái thỏi son này xong thì các bạn sẽ để xe ra một tí và chúng ta chỉ cần tạo ra thao tác bằng cách như sau là bước 1 là tạo mặt nạ. Bước 2 chọn vào gradient đen trắng và chúng ta chỉ việc kéo từ trên xuống dưới như này thôi thì cái ảnh nó sẽ chỉ vào nền cho các bạn, nó giống như cái bóng đổ ấy. V đẩy xuống một tí nữa. Ok, hiểu cái này chưa nhỉ cả nhà ơi? Alo. Dạ hiểu rồi. Rồi, những cái bạn nào mà cần thiết là xử lý cái đoạn này nữa thì bạn có thể dùng cái thao tác là dùng cái công cụ M với riêng cái bóng của chúng ta này. Nhìn thấy cái bóng này chúng ta sẽ chọn vào đây, chọn sang bóng, chúng ta ấn vào đây. Quét qua như thế này. Tại sao tôi phải quét qua như này? Bởi vì là quét qua như này thì tôi ấn vào Ctrl T và tôi giữ phím Ctrl tôi kéo như này. Thì cái biểu tượng này nó sẽ đúng hơn. Ok, nhìn thấy chưa? Chỗ này cũng tương tự như vậy, tôi sẽ quét qua điểm này. Tôi lại ấn vào Ctrl T, tôi lại giữ phím Ctrl tôi đẩy lên nha. Đấy, các bạn có thấy nó sẽ chuẩn hơn không ạ? Alo. Alo, nhìn thấy chưa? Cả nhà mình nhìn thấy chưa? Và tất nhiên là chúng ta sẽ vào và chúng ta dùng phím gradient và kéo lại để cho nó chuẩn hơn. Ví dụ tôi gradient thì thường tôi không đổ từ mép đây đổ xuống thì chỗ này nó bắt mắt, nó sáng trưng giống như cái thật thì tôi sẽ chọn ở đây thì đổ lên nó sẽ ghi hơn, nó sẽ bóng thì bao giờ nó cũng sẽ đậm hơn. Ok. Rồi tiếp theo là lúc này tôi sẽ dùng một cái hiệu ứng cho các bạn bằng cách là tôi sẽ vẽ một cái vùng ellipse và chắc chắn đây là bóng ở phía dưới chân, bởi vì tất cả những cái đồ vật mà khi nằm trên mặt sàn thì thường bao giờ cũng có đồ nằm dưới. Và lúc này chúng ta sẽ phải áp dụng một thao tác thôi, đó là gì? Bóng đối tượng thì phải ở dưới rồi nên tôi kéo xuống dưới bóng nhá. Tiếp theo này, cái này tôi sẽ lập ra một layer mới, cái này là bóng chân ở dưới này. Và khi đổ màu thì người ta sẽ đổ một cái màu đậm hơn, tôi dùng phím Y ngắn để chọn một cái màu đậm. Đổ màu bằng Alt đen này tệ. Để tôi kéo này cho các bạn xem. Bóng của chúng ta là như này. Được chưa? Và đã là bóng thì phải nhòe nên là chọn vào filter, tôi chọn vào blur và tôi chọn vào Gaussian blur. Đây là tư duy rồi nhá. Chúng ta không cần phải bảo làm thế nào được ra cái đoạn nhòe này, đã là bóng thì phải nhòe, mà nhòe thì phải vào filter chọn blur, đấy là nguyên tắc rồi. Ok, và chúng ta sẽ đẩy lên đây thôi, một tí nữa là đẹp rồi. Ok, chúng ta kéo này, giữ phím Alt kéo sang đây để lấy độ đậm cho thiết kế của chúng ta. Thì lúc này các bạn sẽ nhìn thấy cái sản phẩm chúng ta đứng được trên cái nền thiết kế. Rồi, sau khi đã làm xong thì bây giờ các bạn sẽ chuột phải chọn vào đối tượng 1 và chúng ta dịch chuyển lui vào trong một tí nữa để tôi sẽ cho nó nằm bên trong. Ok, và biểu tượng này tôi sẽ phóng to một tí nữa. Tôi sẽ chuột phải vào biểu tượng, tôi sẽ cho nó vào trong như này. Tôi chuột phải vào cái biểu tượng bóng này tôi cho vào đây. Tôi chuột phải vào bóng này tôi cho vào đây. Được chưa? Rồi, bước số 2 là bước nhấn nhé. 1 là bạn sẽ làm sáng khu vực này. 2 là sẽ làm tối khu vực này. Thì các bạn nhớ cho tôi là đây là cái biểu tượng hình của chúng ta, đây là cái bóng và đây là cái bóng, vậy thì chắc chắn nó nằm ở phía trên này. Thì tôi đã dạy cho bạn một cách làm phát sáng nhá. Để muốn làm phát sáng và nhấn nhá những cái thiết kế của các bạn là một là tối hay sáng thì bước số 1 là bạn lập ra một layer mới giúp tôi. Bước số 2 là bạn sẽ chọn một cái bút bê cho tôi. Bút bê này thì bạn sẽ chọn bút bê đầu nhòe và màu chắc chắn thì chúng ta sẽ chọn màu sáng, màu trắng. Cái màu trắng này thì bạn sẽ cho nó đầu bút nó to này. Đầu tiên là các bạn sẽ cho nó to ra tầm này, các bạn có thể cho to tầm này đấy, to tầm này thì bạn ấn vào phát vào đây, nó sáng nhỉ. Đấy, bạn nhìn nó sáng chưa? Nhưng sáng này nó bị đục. Nên là để muốn sáng trong, sáng cho nó đẹp hơn thì bạn sẽ phải dùng một thao tác như sau là riêng cái layer này bạn sẽ chuột phải. Chọn ra blending option cho mình. Nha, nhấn sáng, nhấn tối này phải chọn là layer. Và cái chọn màu trắng. Được chưa? Ấn vào đây. Chúng ta sẽ có một cái lệnh đó là transparency shape layer này. Bạn bỏ đi giúp mình. Nó giống như một cái background màu đen. Bạn bỏ đi cho mình.
Và tiếp theo bạn sẽ chọn vào color dot là giá trị gì? Đây là khu vực làm sáng ảnh, và color thì nó thường thường có màu, sẽ làm cho màu tươi khu vực đấy lên và sáng khu vực đấy, ấn vào đây. Cái này chuyên gia làm cho trang sức, làm cái gì nó sáng lên thì đều cái này hết, ấn vào đây. Ok. Lúc này các bạn sẽ tích vào đây cho tôi một cái. Các bạn nhìn thấy phát sáng chưa? Cả lớp mình nhìn đoạn này chưa nhỉ? Nhìn đây. 1, 2. Có nhìn thấy phát sáng không? Alo? Dạ thấy. Ok, như này nha, tôi sẽ cho nó đầu bút nó to ra một tí nữa để cho các bạn nhìn. Tôi kéo lên một tí nữa. Ok, to quá, tôi kéo đây. Và các bạn nhớ là chúng ta có thể cho đầu bút to nhỏ bằng giữ phím Alt trên bàn phím và kéo chuột, ấn vào chuột phải và kéo sang phải là to, kéo sang trái là nhỏ. Ở trong trường hợp này thì tôi sẽ tích vào đây một cái nữa thì các bạn sẽ nhìn thấy chưa? Tôi tích vào đây. Đấy, sản phẩm nó sẽ sáng lên cho các bạn ở vị trí đấy. Đấy, thì đây là một cái cách mà tôi nhấn nhá về ánh sáng của chúng ta. Tiếp theo thì tôi sẽ làm cho nó một cái gọi là kể cả là ánh sáng cho đến sáng lên thì chỗ này nó vẫn phải là có bóng đổ của đối tượng, là ánh sáng chiếu từ trái qua phải vào thì bấy là bóng đổ, bằng cách giữ phím Ctrl và quay trở lại vùng chọn cho đối tượng, lập ra một layer mới và đổ cho nó một cái màu tên là màu đậm bằng Ctrl Delete. Cái màu này thì các bạn có thể chọn màu đậm hơn để các bạn giống như màu bóng, Ctrl Delete, được chưa? Lúc này cái màu bóng chúng ta đã có rồi thì chúng ta sẽ phải làm sao? Cho xuống dưới hình bằng lệnh là Ctrl ngoặc vuông bên tay trái. Những bạn nào mà chưa hiểu về Ctrl ngoặc vuông bên tay trái thì chắc chắn là các bạn sẽ phải xem lại cái bài 1 của tôi. Được chưa? Và cho nó xuống dưới bằng Ctrl đây, nó chính là cái này đấy. Và giữ Ctrl T. Và sử dụng phím Ctrl và kéo thẳng xuống đây thì nó sẽ có bóng đổ của đối tượng. Và sau khi đã có bóng đổ đối tượng thì chúng ta sẽ phóng to lên. Bóng của đối tượng thì phải nhòe, mà nhòe thì chúng ta chọn vào filter blur và chúng ta chọn vào Gaussian blur. Và sau khi chọn vào Gaussian blur xong thì các bạn nhớ là bóng của chúng ta phải đậm, nên là tôi sẽ dùng hòa trộn là khu vực này là khu vực làm đậm, multi là giá trị đặc trưng đấy, chọn vào nó và tôi giảm cái opacity đi. Rồi, cái nguyên tắc của bóng thì nó sẽ phải làm gì ạ? Bóng thì ở gần thì rõ và xa thì phải mờ, làm như thật luôn. Chọn vào đây, mặt này lại dùng gradient đen trắng, chúng ta sẽ kéo từ trên xuống dưới như này thì cái đối tượng của chúng ta sẽ làm sao? Đấy, đậm chuyển sang nhạt. Đấy, tôi sẽ làm cho cái sản phẩm nó đứng được trên cái nền thiết kế của chúng ta được như vậy. Rồi tiếp theo cái hình này của chúng ta sẽ gặp một cái vấn đề như sau là cái đối tượng này của chúng ta cần phải làm nhòe được nữa không ạ? Ok, chúng ta sẽ chọn vào đây và dùng phím G và tôi kéo đây, kéo nặng tí nữa để cho nó mờ hơn tẹo nữa. Đến đây thì nó phải mờ dần để nó rõ được cái thỏi son của tôi là tốt nhất. Đó, rồi xong. Ok, và sau khi đã làm xong được cái biểu tượng này thì tôi sẽ ấn vào Ctrl O. Và tất nhiên là chúng ta sẽ đi đến một cái kết quả của một cái logo. Tôi đặt xong cái logo đã. Logo chúng ta là logo PNG. Nếu các bạn có thể lên trên mạng search một cái logo channel về PNG nó sẽ ra cái này, thì chúng ta chỉ việc ấn vào Ctrl A chọn hết. Ctrl C là copy và sau đó thì các bạn tắt đi rồi. Đây là những cái file mà chúng ta sẽ tắt đi đó. Rồi ok, viết lại. Enter luôn. Lưu lại. Rồi xóa đi thôi. Và ở ngoài chúng ta ấn vào Ctrl V to này. Cái biểu tượng này thì các bạn ấn vào Ctrl T giúp tôi và tôi thu nhỏ lại để nó sẽ phù hợp với giá trị từ trên xuống đây. Các bạn nhìn thấy đặt vào đây được không hay là đặt thẳng trực tiếp lên đây được không ạ? Đó. Rồi sau khi đã làm xong cái này thì chúng ta ấn vào Enter thì cái biểu tượng của logo của chúng ta đang là màu đen thì bạn có thể ấn vào Ctrl Y nó sẽ thành màu trắng. Thì cái biểu tượng hình của chúng ta logo nó sẽ đặt vào đây. Nó giống như một cái background trên thiết kế của các bạn. Rồi sau khi đã làm xong được cái biểu tượng này xong thì các bạn sẽ làm cái gì nữa? Chúng ta có thể cho một cái bóng cho thiết kế của chúng ta bằng cách như sau. Logo thì các bạn có thể dùng cái phương pháp như sau là các bạn nhìn này, cái gradient của chúng ta có thể tồn tại ở đâu nữa. Đây, các bạn nhớ nhé. Để muốn làm gradient cho một đối tượng, chúng ta có thể chuột phải vào biểu tượng và chọn vào blending option. Các bạn sẽ nhìn thấy là cái blending option này thì nó sẽ có một cái bảng gradient overlay, chính là cái gradient nhưng nó lại làm bằng máy, không phải đổ kéo nữa mà tự như này. Chúng ta gõ vào đây là 90 độ xoay, nó phải tích thẳng vào nhá, 90. Đó, và lúc này thì chúng ta sẽ không chọn hai cái biểu tượng này nữa mà chúng ta sẽ chọn một cái màu nó nhẹ thôi. Ví dụ chúng ta sẽ chọn vào thiên tông nó hơi vàng một tí, hơi ánh vàng. Rồi chỗ này chúng ta cũng chọn một tí là hơi ánh vàng. Rồi sau khi chọn vào thì tôi sẽ chọn vào tông ở giữa thì tôi sẽ chọn hơi đậm một tí. Đấy, thì các bạn có thể để cho nó cái chiều hướng nó sẽ như thế này.
Đấy, và các bạn có thể kéo lên trên hay kéo xuống dưới để tùy theo tính chất của các bạn. Đây, nhìn chưa? Đó, các bạn nhìn chưa? Gradient của chúng ta nha. Và sau khi đã chọn xong thì các bạn nhớ là tôi ấn OK thì tôi có được một cái gradient. Bước thứ hai là bạn ấn vào drop shadow, chính là bóng đối tượng. Tôi tích vào đây một cái tôi có bóng luôn. Thì nó sẽ có chiều sâu. Khi tích vào bóng thì ở đây nó sẽ có opacity là độ đậm của bóng. Tiếp theo thì các bạn sẽ nhớ là cái màu này thì tôi sẽ chọn là cái màu nó sẽ đỏ đậm. Đây là xô lệch của bóng này, bóng xa bóng gần đấy thì tôi sẽ chọn cho nó bóng gần. Và tiếp theo là cái size này chính là độ nhòe của cái bóng. Cứng ở đây, đây là cứng đấy. Đó, các bạn nhìn thấy chưa? Cứng mềm bên chỗ này nha. Rồi sau khi đã ưng ý rồi thì các bạn ấn OK giúp mình thì tự khắc chúng ta có một cái biểu tượng như này. Một cái logo của chúng ta đã được đặt trên một cái thiết kế đã xong. Rồi bước thứ hai của các bạn bây giờ thì sau khi đã làm xong thì bây giờ chúng ta sẽ làm sao? Chúng ta sẽ bật cái file, từng cái file ảnh này của chúng ta lên một cách như này. Chúng ta kéo ở đây, đâu rồi, cái file ảnh đâu rồi, đây. Chúng ta sẽ có cái này, đây là cái biểu tượng của chúng ta có thể đặt như thế này. Đây này chúng ta có thể chuột phải chọn vào đây, chọn vào đây, chọn vào đây, chúng ta kéo ở đây. Và chúng ta ấn vào Ctrl T và xoay góc này đi để nó sẽ ôm vào mặt của cô gái như thế này, có được không? Đấy. Tùy theo tính chất của các bạn có thể làm gì làm, được chưa? Và chúng ta có thể đẩy nuôi set sang bên này một tẹo. Đấy, bởi vì tất cả những cái tiêu chí này thì các bạn biết rồi là chúng ta có thể tự làm. Rồi, sau khi đã làm xong thì bây giờ chúng ta sẽ làm sao? Chúng ta sẽ đẩy lên trên đây một tí. Và Ctrl T có thể giữ phím, Ctrl có thể bẻ vào trong như này, hay là có thể bẻ ra ngoài như này. Đấy có nghĩa là cái vấn đề là chúng ta có thể tự chỉnh nhá. Ctrl T thu nhỏ lại. OK, đặt xuống đây. Tôi sẽ để bằng mép cái thiết kế này và tôi sẽ xoay nó vào tẹo. Rồi, sau khi đã làm xong được cái biểu tượng xong thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái hình của chúng ta đã có rồi. Chúng ta sẽ có một cái thao tác nữa là tôi đặt một cái chữ. Thì đầu tiên cái chữ của chúng ta nó có một cái chữ trong phần tôi dịch. Đó là cái tặng ngay. OK, chúng ta sẽ tích vào T và tôi sẽ tích vào đây một cái chữ tặng ngay. Và sau khi chữ tặng ngay xong thì các bạn sẽ phóng to này lên cho tôi. Và tất nhiên là cái chữ thì nó là phông chữ được hỗ trợ tiếng Việt hay không thì các bạn có thể chọn vào cho tôi là cái phông chữ bình thường, Shift T A, đấy, tặng ngay. Và cái chữ này thì các bạn có thể chọn vào cho tôi là chữ Shift N để nó sẽ như này. Và tất nhiên là cái khoảng cách thì các bạn nhớ cho tôi là tôi tích vào đây và giữ phím Man đẩy lên nhỉ. Đấy, các bạn có thể chọn vào đây cho tôi một cái biểu tượng chữ. Và nếu mà muốn cho nó sát nữa thì các bạn có thể ấn vào T và quét qua đối tượng đó và Ctrl X. Sau đó thì dùng T và tích vào đây và Ctrl V. Hoặc là các bạn có thể chọn là cái biểu tượng này kéo ra rồi chúng ta dùng T và chúng ta đấy Ctrl A, Ctrl V này. Đó, nó sẽ được ra ngay. Và cái biểu tượng này thì lúc này tôi sẽ xếp nó rất là sát vào như này. Đấy, ví dụ cái đây là chữ tôi sẽ đỡ ở đây, chỗ này thì tôi sẽ đỡ vào đây. Để nuôi vào trong, được chưa? Chuột phải chọn vào biểu tượng chữ tặng, đặt vào đây, căn giữa. Và cái khoảng không của chúng ta sẽ đặt vào đây. Được chưa? Cái này thì nó sẽ hợp với những cái standee của các bạn, nó sẽ rất phù hợp luôn. Các bạn sẽ chuột phải chọn vào đây cho mình, chuột phải chọn vào đây cho mình, chuột phải chọn vào đây cho mình và kéo đây. Chúng ta có thể đưa cái đối tượng nó ra được rất là dễ dàng. Rồi. Sau khi đã chọn chữ tặng ngay xong thì các bạn có thể chuột phải vào biểu tượng cái chữ đó và có thể uốn éo cái chữ bằng cách là chúng ta chuột phải vào cái chữ và convert này. Bạn nhìn cái chữ của tôi là cái chữ ngay này, nhìn chưa? Thì trong cái phần Photoshop người ta có một cái lệnh rất hay, đó là chuột phải vào biểu tượng nó có một lệnh là convert to shape, có nghĩa là biến trở thành cái đường pen một dạng sát ấy. Và chúng ta có thể bẻ cong tiếp được cho nó bằng cách tôi tích vào đây một cái. Thì lúc này sau khi tôi tích vào xong này, bạn nhìn này, tôi ấn vào P thì tự khắc nó sẽ có cái điểm của chúng ta. Đây là dạng path này, dạng sát này như này. Nó đang là màu này, convert to shape này. Màu đang là màu trắng và bạn có thể tích vào đây, bạn có thể chọn màu đỏ này. Đấy thì đang màu trắng. Rồi sau khi làm xong thì bây giờ chúng ta chọn vào pen để làm gì? Thì lúc này chúng ta có một cái lệnh, đó là công cụ phím A, chúng ta là A đen là dịch chuyển đường path, còn đây là A trắng là điều chỉnh đường path. Bạn có thể tích vào đây.
Nhưng trước khi mà điều chỉnh cái này thì các bạn nhớ cho tôi là cái chúng ta đang chọn là pen, thì cái pen của chúng ta nó đang có thuộc tính là nó sẽ phải chọn phương thức là cắt dao, bởi vì tất cả là sau khi convert to shape ấy, thì nó tự khắc điểm rồi, chúng ta tích vào. Đấy thì nó nối lại thành một rồi thì bắt đầu mới chọn vào công cụ phím A trắng của chúng ta, bắt đầu chúng ta mới làm phóng to. Và cái điểm này thì tôi sẽ tích vào đây một điểm, thì tôi sẽ cầm điểm này tôi sẽ kéo nôi lên đây và tôi bẻ cong nha. Được chưa? Và cái điểm này thì tôi cũng kéo cong lên đây và tôi sẽ bẻ cong như này được không? Alo. Alo, cả lớp mình có nhìn thấy cái đoạn này không nhỉ? Dạ thấy. Đó, chữ của chúng ta có thể bẻ cong và chúng ta có thể cầm điểm này tích vào đây. Nối lại cái chỗ này một tí, bẻ cong này xuống đây một tí. Ok, chúng ta cầm điểm này nối vào đây một tí nữa, chúng ta sẽ bẻ cong này một tí nữa. Ok, chúng ta nối cái này lên đây. Alo, cả lớp mình nhìn cái này chứ nhỉ? Dạ thấy rồi. Đấy, có nghĩa là để cho cái chữ nó điệu lên. Tất nhiên nó sẽ không thể nào mà đẹp bằng Inut, bởi vì Inut là chuyên gia và nắm điểm thì nó sẽ đẹp hơn rất là nhiều cho các bạn, nhưng mà ít nhất thì chúng ta vẫn có thể làm được những cái thao tác như thế này. Được chưa? Đấy, để cho nó tròn trịa cho tôi một cái. Ok, chúng ta sẽ cầm điểm này chúng ta kéo vào đây. Rồi, sau khi mà thấy ưng ý rồi thì các bạn sẽ chọn vào đây, và tất nhiên là chúng ta sẽ thu nhỏ xuống, thì chúng ta đã có một cái chữ là tặng ngay, được chưa? Và chúng ta sẽ thoát ra nó. Đây, chữ tặng ngay của chúng ta có thể như thế này. Đấy, thì cái cách viết thì các bạn có thể tùy theo tính chất, là các bạn có thể viết thoải mái. Rồi sau khi đã có chữ tặng ngay xong thì bạn có thể, cái này nó sẽ ôm vào cho các bạn, chuột phải chúng ta chọn vào ngay, chuột phải chọn vào chữ tặng, kéo sang đây một tí để nó ôm cái thiết kế lại. Rồi cũng tương tự như vậy, cái chữ tặng thì tôi sẽ chọn vào đây và tôi cũng chuột phải chọn vào convert to shape đây, nhìn chưa? Và sau khi convert to shape xong thì tôi sẽ chọn vào công cụ phím gì? Pen. Sau đó thì tôi lại cũng tương tự như vậy, sổ xuống và chọn vào cắt dao lại với nhau. Rồi, bây giờ thì chúng ta sẽ chọn vào công cụ phím A. Tôi sẽ tích vào đây một điểm, tôi tích vào đây một điểm, tôi sẽ shift nhé. Nhìn chưa? Tôi sẽ cầm điểm này, tôi sẽ cầm điểm này, tôi kéo đây. Điểm này thì chắc chắn là các bạn sẽ bẻ cong lên trên rồi. Được chưa? Rồi, tiếp theo các bạn sẽ cầm điểm này, các bạn kéo ở đây cho tôi. Đó, các bạn nhìn chưa? Điểm này chúng ta sẽ kéo vào đây. Trong quá trình khi mà các bạn bẻ cong thì các bạn nhớ cho tôi là cái điểm này chúng ta có thể bẻ cong thoải mái, thì chúng ta có thể bẻ cong như này. Đó, và chúng ta tích vào đây thì chúng ta sẽ bẻ cong như thế này. Đấy, miễn sao một cái hình của chúng ta nó đẹp nhất có thể là được rồi nha. Ok, chúng ta đã có một chữ tặng và chữ tặng ngay rồi. Ok, chúng ta sau khi làm xong thì các bạn có thể vẽ thêm bằng cách là chúng ta chọn vào P và chúng ta sẽ tích vào đây, và tất nhiên là pen dọn sát và chúng ta sẽ tự ra sinh ra một cái layer mới. Thì trong trường hợp này ấn vào đây là new layer, là tự sinh ra một cái layer mới cho các bạn. Bạn tích vào đây cho tôi một điểm, được chưa? Bạn sẽ tích vào đây. Đó, và lúc này thì các bạn sẽ chọn cho tôi cái màu này chính là một cái màu trắng. Đấy. Sau đó thì các bạn sẽ vẽ cho tôi một cái hình tròn, ở đây là sẽ có một chữ ngay. Thấy chưa? Và tất nhiên là cũng là màu trắng rồi. Đấy, tặng ngay. Ok, sau khi đã có xong được cái biểu tượng cho các bạn thì bạn có thể làm một cái thao tác này cho tôi, đó là group tất cả những đối tượng này thành một cho tôi bằng cách là chúng ta chuột phải chọn cái số 1, chúng ta kéo sang đây để cho nó vào giữa. Ok, cái này thì các bạn sẽ chuột phải vào đây và chúng ta sẽ chọn pen để làm sao tôi tích vào đây này, thì tôi sẽ bẻ cong. Tất nhiên là phóng to để làm gì? Để cho nó chính xác thôi nha. Các bạn sẽ tích vào đây cho tôi, kéo vào đây. Đó, rồi ok, tích vào đây, kéo vào đây tí. Rồi, sau khi làm sao tặng ngay rồi. Rồi chọn 1, chọn 2 và chúng ta sẽ giữ shift. Tôi sẽ chuột phải chọn số 1 là tặng. Thứ hai là tôi sẽ chọn vào biểu tượng, cái thứ hai là layer 2 đây, tôi sẽ phóng to, tôi sẽ chọn như này, giữ shift chuột phải chọn vào thằng số 2, giữ shift chuột phải thằng số 3 và giữ shift chuột phải thằng thứ 4. Đó, sau khi chọn xong như này thì các bạn có cả 4 rồi thì chúng ta ấn vào cái chân G để group nó lại. Đây là phần chữ của chúng ta đầu tiên thì chúng ta nhảy để đến đây. Rồi, trong quá trình khi mà làm thì các bạn nhớ cho tôi là cái phần nội dung của chúng ta có thể bị ngắn quá, thì ví dụ trong một cái poster, một cái standee thì các bạn có thể dùng C,
bạn mở rộng khung hình ra nó sẽ được như này. Các bạn nhìn nhá. Đấy, sẽ mở rộng khung hình như này. Và sau khi đã chọn là mở rộng khung hình này thì các bạn lên đây, đấy là cái hình của chúng ta có thể tích vào đây một cái thì chúng ta sẽ nhìn được cái biểu tượng của chúng ta. Tầm này thì chúng ta đã đầy đủ chữ này, cái này nó sẽ thiên về poster nhiều hơn, còn cái trên thì chúng ta bị ngắn quá. Enter. Lúc này sau khi đã làm xong thì chúng ta chuột phải thẳng và trực tiếp vào đối tượng này, chúng ta kéo xuống dưới đây thì cái background chúng ta đã có ở chợ. Và cái background thì lúc này chúng ta sẽ sử dụng một cái hiệu ứng rất là quan trọng là gần thì rõ, xa thì mờ, thì tôi chuột phải chọn vào chính cái này. Nhìn chưa? Các bạn có hai sự lựa chọn. Tiếp theo là chữ của chúng ta tiếp theo là cái gì ạ? Tặng ngay một thỏi son full size, một thỏi son full. Đấy. Ctrl C. Sau đó thì các bạn dùng text cho tôi và tôi tích vào đây một cái thì tôi ấn vào Ctrl V. Thì với cái đối tượng này thì tôi sẽ dùng một cái phông chữ UTM, phông chữ chúng ta dùng hai cái thôi nhá. UTM Evo. Ok. T chọn vào biểu tượng UTM. UTM Evo. Cứ cho to ra. T UTM Evo. Rồi, sau khi đã chọn xong thì cái chữ 1 này tôi sẽ ghi nó là in hoa. Full size này thì tôi sẽ để nó in hoa bằng cách là tôi sẽ ấn vào biểu tượng là nét nó Ctrl X. Tôi muốn là cắt bỏ ra. Và tôi sẽ đặt sang trái cho các bạn. Cái biểu tượng này thì tôi dùng T và tôi sẽ thu nhỏ lại nhé. Được chưa? Ok, và tiếp theo tôi sẽ tích vào đây và tôi sẽ ấn vào Ctrl V. Thì với cái đối tượng này thì tôi ấn vào Ctrl T để phóng to này. Chữ này thì các bạn sẽ nhìn thấy là tôi đang đặt một cái vị trí là T và tôi chọn một cái phông chữ là nét dày. Đấy, tôi sẽ đi nét dày với nét mỏng nhưng thực tế là nó vẫn là gì? Đây, ok, chữ F này thì tôi sẽ chọn vào chữ in hoa. Tôi sẽ để một cái khoảng cách này như thế này. Được chưa? Bạn có hai sự lựa chọn là một là bạn sẽ chọn vào đây và tôi sẽ chọn 1, chọn 2 và cái này thì tôi sẽ để cho nó cái màu của nó sẽ là thiên về hồng, hồng tím để cho nó trầm vào nền chẳng hạn như này. Ok, sáng là một tẹo nữa là được rồi. Rồi biểu tượng này sau khi đã làm xong cái biểu tượng này xong thì các bạn nhìn cho này chưa? Chúng ta vẫn có thể làm cho tấm ảnh này chìm vào nền bằng cách là chúng ta xử lý công đoạn ở phần phía dưới bằng công cụ bút bê nhé. Các bạn nhìn này, đây là mặt nạ, là dùng gradient rồi. Thì bút bê của chúng ta là cách nào trầm thì bạn chọn vào X là màu đen. Và opacity bạn thích vào đây cho tôi, tự khắc chỗ này nó sẽ trầm đi thì chữ cái này chúng ta sẽ rõ lên. Đấy, chỉ này, 1, 2 cái này. Đấy có là xử lý từng khu vực. Rồi, sau khi đã chọn xong thì bây giờ chúng ta sẽ còn một cái tiêu chí nữa là tôi T và tôi sẽ để lên đây. Tôi chuột phải, tôi chọn vào biểu tượng này, tôi đặt vào đây. Được chưa? Rồi cái chữ thì các bạn biết rồi là chúng ta sẽ chọn là có thể kéo màu cái chữ này của chúng ta có thể là T và tôi sẽ chọn một cái màu gọi là màu da người có thể là như thế này. Đấy, tùy theo tính chất các bạn có thể kéo xuống cũng là một cái cách lựa chọn. Tặng ngay đã xong. Bây giờ thì tiếp theo thì chúng ta sẽ có một cái lệnh là khi mua sản phẩm, khi mua hàng chỉ giá. Ok, tôi ấn vào Ctrl X, Ctrl C bên Google nhé. Sau đó thì tôi sẽ sang lại tôi ấn vào về. Thì cái biểu tượng này thì tôi ấn vào Ctrl T và tôi phóng to cho các bạn. Cái này thì tôi sẽ tách làm 2, 350. Tôi sẽ ghi là Ctrl X này. Đó. Sau đó thì cái này thì tôi sẽ chọn vào T và tôi sẽ chọn cho nó cái phông chữ là phông chữ thường. Cái này thì tôi sẽ chọn vào cho nó phương pháp là khi mua hàng với trị giá là tôi xuống dòng. Đấy nha. Tặng thỏi son khi mua hàng với trị giá bao nhiêu % ấy thì tùy theo tính chất của các bạn là bạn muốn rằng để hàng ngang hay là để hàng dọc hay là để gì đó thì tùy theo tính chất để chúng ta có thể đặt vào đây. Chúng ta chọn vào đây trị giá của chúng ta mua nhà, chúng ta sẽ tắt này đi. Và T này thì tôi sẽ khi mua hàng tôi sẽ chọn một cái. Ok, lúc này thì các bạn sẽ chọn cho tôi hai cái phương pháp mà tôi tích vào đây một cái nữa thì tôi ấn vào Ctrl V và cái này thì tôi sẽ chọn phông chữ vẫn là dày lên. Phông chữ dày lên rồi, Ctrl T và tôi sẽ phóng to. Cái này của các bạn thì nhớ là tôi sẽ chọn một cái phông chữ là có thể là màu tím. Các bạn sẽ nhớ cho tôi phông chữ màu tím. Và phần thứ hai nữa là cái đối tượng dưới này thì các bạn nhớ là tại vì do là chúng ta bị xử lý chữ chúng ta nhiều quá thì chúng ta có thể có rất nhiều cách bằng cách như sau.
Bạn nhớ nhá, lúc này tôi sẽ chọn vào vị trí này, cái nền này. Các bạn sẽ dùng cho tôi một cái lệnh là lập ra một layer mới trên cái nền đây. Và cái này tôi sẽ dùng phím G. Phím G thì tôi sẽ dùng một cái biểu tượng là một cái màu đậm chuyển sang một cái màu trắng này, thì cái màu trắng này thì tôi sẽ để cho nó bằng 0. Opacity bằng 0 để nhắc lại cái lệnh mà tôi đã dạy cho các bạn. Thì lúc này tôi chỉ cần kéo vị trí này lên trên như này thôi. Ngược lại như này. Đấy, các bạn có nhìn đến chỗ này của tôi không? Và chúng ta có thể kéo nuôi lên tận đây, hay là chúng ta có thể kéo nuôi lên tận đây. Để sau khi làm xong thì chúng ta chọn là multi, là chính là làm đậm màu. Thì các bạn sẽ nhìn thấy cái background chữ tôi rõ chưa? Alo. Thấy. Ok, và lúc này thì các bạn sẽ để cho tôi vị trí này, và tiếp theo thì chúng ta sẽ có một cái vị trí là khi mua giá trị sản phẩm của chúng ta là từ đây. Các bạn sẽ có một cái vị trí nữa cho tôi là chúng ta sẽ đặt vào đây, được chưa? Thì cái này sau khi làm xong thì cái 3 cái vị trí này thì tôi sẽ để cái gì? Tôi sẽ để cái này xuống dưới một tẹo nữa. Quên mất chuột phải chọn cái này xuống một tí nữa. Thì cái chữ này 1 giữ shift chuột phải cái 2 và tôi dùng T. Cả ba cái màu này tôi sẽ để một cái màu tím hồng. Tôi sẽ cho nó sáng lên. Đấy, ok, chuẩn chính phủ của chúng ta được. Và tiếp theo thì các bạn sẽ vẽ cho tôi một cái hình vuông để tôi chỉ cái mũi tên vào đây. Nào, lập ra một layer mới và tôi đổ một cái màu ngắn chỉ ra. Ctrl T và xoay dọc đi. Quên mất Ctrl T và xoay dọc, giữ Shift. M nhé, các bạn nhớ nhá, M này chúng ta quét qua đây và chúng ta sẽ cắt bỏ cái này đi, cắt bỏ phần trái đi để nó có một cái mũi tên cho các bạn, cái biểu tượng hình của chúng ta như nào. Đấy, và tất nhiên cái biểu tượng này của các bạn như tôi vừa chia sẻ là các bạn có thể làm dùng gradient bằng cách là chuột phải chọn vào biểu tượng, chọn vào gradient blending option này. Cái này thì gradient overlay nên tôi chọn vào đây. Tiếp theo thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái màu là, ví dụ tích vào đây một cái tôi sẽ để một cái màu tím hồng, cái này thì tôi sẽ để một cái màu tím hồng. Ok, và tiếp theo thì cái màu này thì tôi sẽ để một cái màu đậm hơn tím hồng trước, sau đó thì tôi sẽ chỉnh cái màu này nó đậm hơn. Đó, nó hơi đậm tí như này. Rồi, sau khi đã làm xong được cái biểu tượng này thì bạn người ấn OK giúp mình, hoặc là mọi người có thể đẩy cái vị trí này lên ở vị trí này. Đó, chúng ta có thể đẩy nuôi lên trên để cho nó vào giữa màn hình của chúng ta, và cái phần sáng này của chúng ta nuôi xuống đây. Đó, xong. Ok. Rồi, sau khi đã làm xong tôi muốn nhấn nhá cái hình này một tí bằng cách như sau là chuột phải chọn vào chính biểu tượng đó, giữ phím Ctrl quay trở lại vùng chọn. Giữ phím Ctrl quay trở lại vùng chọn chỗ dựa. Tích vào chữ nhé, giữ Ctrl tích vào đây này. Rồi. Lập ra một layer mới và tôi sẽ đổ cho nó một cái màu tên là màu trắng tinh luôn. Rồi, sau khi đã có màu trắng xong thì bạn dùng công cụ M và bạn quét qua một nửa cho tôi và tôi xóa đi. Cái này thì bạn yên tâm một điều là tôi ấn vào số 3 thì tự khắc nó sẽ sinh ra một cái chữ của chúng ta nó kiểu bóng bẩy như này để chúng ta có thể làm cho thiết kế của chúng ta. Và tất nhiên cái đối tượng này thì tôi sẽ đẩy sang trái 350k. Khi mua sản phẩm thì các bạn có thể đặt như này, được chưa? Rồi, tiếp theo ba cái phần phía trên thì cũng tương tự như vậy, thì tôi sẽ vẽ ba cái hình tròn tượng trưng cho ba màu son môi, thì các bạn có thể vẽ ở đây. Đây là ba cái vị trí của son môi của chúng ta. Lập ra một layer mới, tôi đổ một cái màu tiên là màu đỏ. Ok, chúng ta sẽ đỏ trên này. Rồi, sau khi làm xong thì tôi dùng V và tôi sẽ kéo sang bên này một tí thì tôi sẽ có cái màu thứ hai, và cái màu này thì tôi sẽ khóa nền lại và tôi sẽ chọn cho nó một cái màu hơi về nâu vàng. Đấy, ví dụ thế. Các bạn có thể cho nó sáng lên. Tiếp theo này bạn sẽ dùng một cái thứ ba nữa, bạn có thể tích vào đây cho tôi, và cái này thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái màu tên là đỏ. Ok, và chúng ta đỏ thôi. Cả ba cái này thì tất nhiên là các bạn cũng sẽ phải cần xử lý bằng cách là các bạn có thể chọn vị trí 1, vị trí 2 để làm sao giao nhau này. Các bạn nhìn này, chuột phải chọn vào biểu tượng này. Chuột phải chọn vào blending option của chúng ta là cái này. Thì lúc này cái hình của chúng ta nó có một cái biểu tượng mà chốc là chính là viền của đối tượng, hít vào đây. Thì khắc có viền luôn.
Và sau khi đã làm xong cái này thì bạn chỉ việc ấn OK là xong rồi. Bây giờ bạn chỉ cần làm sao? Cái này bạn muốn copy sang cái này, copy sang cái này thì bạn sẽ phải làm lại chuột phải về chính layer đó và copy layer style. Sau đó chuột phải sang cái này thì copy paste layer style này, paste của chúng ta đâu ở đây. Và chuột phải cái này thì chúng ta sẽ là paste layer style này, tự khắc chúng ta sẽ có được cả 3. Đấy thì các bạn sẽ nhìn thấy 3 cái hình ảnh của chúng ta đã được rất là sắc nét, và tất nhiên là cái hình này của chúng ta đã được một cái biểu tượng là chúng ta làm rồi thì chúng ta phải thêm một cái vạch, bởi vì nếu không có vạch này thì cái này nó sẽ không có giá trị nhiều lắm, nên là tôi sẽ cầm vạch tôi tích vào đây 1 điểm cho các bạn. Với cái vạch này lập ra một layer mới, bạn chọn cho tôi một cái phím Y ngắn, chỉ vào đây cho tôi một cái màu hồng, tôi đổ màu thì nó sẽ tự tạo ra ngay ngắn cho các bạn. Nếu mà các bạn thấy là cái này nó ít quá thì bạn có thể thu nhỏ lại. Và cái này thì tôi sẽ dùng cái công cụ M, tôi sẽ cắt qua bên tay trái và xóa đi. Và tất nhiên tôi sẽ cắt bên tay phải, tôi xóa đi. Và V tôi sẽ đẩy nó xuống. Cái biểu tượng chữ mua này thì tôi sẽ quét qua nó và tôi sẽ thực hiện thao tác là tôi sẽ qua này giữ phím An, giữ phím An là đẩy xuống này lên trên này, từ khắc các dòng nó sẽ xít lại. Và tôi đẩy cả cụm này xuống để cho nó vào giữa vùng này, tôi tách biệt nội dung chính, nội dung phụ. Chuột phải vào thằng số 1, chuột phải thằng số 2, chuột phải thằng số 3 là 3 cái thằng này tôi kéo xuống. Đấy. Anh làm gì chúng ta sẽ làm kỹ, và tiếp theo thì chúng ta sẽ kéo đây. Rồi tiếp theo là các bạn sẽ chuột phải vào vị trí này cho tôi, chuột phải vào vị trí này, chuột phải đó, chuột phải vào vị trí 17. Nhiều lúc bé quá, chọn khó quá thì phóng to như này này, chuột phải vào nó thì chắc chắn là mới chính xác được. Đấy. Rồi OK, bây giờ thì chúng ta sẽ đẩy lui xuống một tí để cho nó tạo ra cái đường hình của chúng ta. Nếu trong đường hình này thì các bạn muốn rằng cả hai đầu nó mờ và ở giữa nó sẽ sáng thì buộc là các bạn sẽ phải lập ra một layer mới giúp tôi. Nhìn này, tạo mặt nạ chứ quên mất. Và dùng gradient là hai bên này đều là đen trắng. Nên tôi chọn ở basic trước là đen. Tôi chọn cả hai màu đen thì bên này hai bên đều là mất hình, chọn màu đen. Và tiếp theo ở giữa thì tôi sẽ thích vào đây, và cái này là màu trắng là giữ lại hình. Đó. Và lúc này rất là đơn giản, sau khi chọn xong tôi chỉ cần kéo từ trái qua phải như này thôi thì cái hình của chúng ta sẽ chìm hai bên vào với nhau. Đó. Rồi tiếp theo là các bạn sẽ nhìn thấy là cái chữ này của chúng ta nó đã là như này. Chúng ta có thể chọn vào T và chúng ta quét qua và chúng ta điều chỉnh lại sắc độ. Có thể là màu hồng được không? Hay là màu gì đó tùy các bạn. Thì trong trường hợp này thì khi mà điều chỉnh lại màu hồng thì cái đối tượng của chúng ta nếu màu vàng như này thì nó sẽ hợp lý. Và cái khoảng không giữa cái đối tượng này chúng ta có thể cho nó sát lại bằng giữ phím An. Giữ phím An đẩy nút lên trên là co giãn giữa dòng và dòng trên và dòng dưới nhé. OK, và chúng ta nếu mà nó có một thì chúng ta sẽ tự đẩy như này. Được chưa? Rồi, bước thứ hai là chữ cái ngay này của các bạn là group này, nhìn chưa? Thì cái chữ này của các bạn lưu ý cho tôi là khi mà tôi chuột phải chọn vào blending option thì nó có drop shadow thì mình chỉ cần ấn vào đây tự khắc nó có bóng của cả hai rồi. Và cái style này tôi sẽ mở rộng làm tí nữa để cho nó đậm hơn. Cái này là nhìn nhá, đậm lên này. Đó. Cái này thì các bạn có thể cho cái sulfur này nó cứng lên thì nó sẽ rõ như này. Nhưng tất nhiên tôi sẽ để tầm này thôi. Đó, ấn OK. Đó thì các bạn sẽ nhìn thấy cái cụm chữ của chúng ta đã được sắp xếp một cách đúng nghĩa, và cái nội dung thiết kế thì các bạn có thể để tầm này. Và các bạn có thể lui thẳng xuống cái đối tượng là số 1, số 2, hai cái này và chuột phải 1, giữ shift chuột phải 2, chuột phải 3, tôi sẽ cầm và tôi kéo đây xuống tí để cho nó bố cục nó chắc hơn. Cái phần này thì tôi sẽ lui xuống một tẹo nữa. Đó, để cho nó thoáng hơn. OK, và lúc này thì sau khi đã làm xong thì cái biểu tượng này của chúng ta thì bắt đầu chúng ta thêm hình vào. Tất nhiên để muốn thêm hình thì bằng cách nào? Chúng ta dùng công cụ là Ctrl O. Chúng ta sẽ chọn vào vị trí cái người mẫu của chúng ta thì tôi sẽ chọn với cái người mẫu đầu tiên là nụ cười này thì tôi sẽ chọn nụ cười thứ hai. Ctrl A, Ctrl C và lại xóa đi. Đối tượng này thì tôi sẽ cho xuống cái đầu tiên. Cho cái thứ hai đi. Ctrl Alt G chui vào và Ctrl T để thu nhỏ. Đó, các bạn nhìn chưa? Lúc này thì chúng ta sẽ để vào đối tượng của chúng ta là như thế này. Rồi được một hình rồi thì chúng ta sẽ chuột phải chọn cái thứ hai, Ctrl O tiếp. Tôi lại chọn vào background ngoài. Chọn cô gái thứ hai. Ctrl A, Ctrl C. Sau đó tắt bỏ đi. Chuột phải chọn cái thứ hai, Ctrl V. Ctrl Alt G. Và tất nhiên là Ctrl T rồi, thu nhỏ lại.
Ở cái biểu tượng này thì tôi sẽ kéo cái mặt chân dung nó rõ ra một tí nữa để tôi sẽ thể cái gương mặt mà đánh son ấy, ví dụ như thế này, xoay góc độ làm sao cho nó đẹp nhất có thể, được chưa? Rồi cái giá trị số 3 này thì tôi cũng tương tự như vậy, Ctrl O. Chúng ta sẽ back ra ngoài một tí. Cái hình này thì tôi cũng có một cái hình mới, đó là một cô gái như này. Đây như các bạn nhìn chưa? Tôi sẽ chọn một cái chân dung ok cho chọn vào đây. Ctrl A, Ctrl C và tôi lại tắt bỏ đi. Và chuột phải chọn vào đây Ctrl V. Quên mất chuột phải chọn vào cái này thì Ctrl V. Rồi bây giờ thì chọn vào Ctrl O lại. Quên mất chúng ta chưa chọn cô gái, copy ra. Ctrl A chọn hết, Ctrl C copy, sau đó tắt bỏ đi và chúng ta chuột phải chọn này Ctrl V. Và lúc này Ctrl G. Ctrl G là cho chui vào nhá, giữ phím N và chúng ta sẽ thu nhỏ cái này lại. Đấy, các bạn sẽ nhìn thấy tôi sẽ thu nhỏ này. Nói tôi thu nhỏ lại, tôi sẽ giữ phím N tôi kéo đây. Đấy, và trong quá trình khi kéo thì tôi sẽ phải để nó trường hợp nó đặt ở đúng chỗ, phóng to đúng mức. Rồi, sau khi đã làm xong thì bây giờ cái việc còn lại của các bạn là tạo ra một vài cái hiệu ứng thì nó rất là đơn giản. Ví dụ như cái này là cái khung mà đã chui vào đấy, các bạn nhìn chưa? Thì các bạn có thể quay trở lại vùng chọn cho chính cái khung đấy, giữ phím Ctrl quay trở lại. Và giữ phím Ctrl quay trở lại thì các bạn sẽ nhớ cho tôi là để muốn tạo viền trong một thiết kế thì người ta chỉ cần lập ra một layer mới này. Sau đó dùng công cụ M và chúng ta chuột phải chọn một chốc. Thì lúc này các bạn sẽ chọn cho tôi một cái màu, ví dụ như màu da người mà tôi kéo màu. Tôi sẽ chọn là số 3 tôi ok thì các bạn sẽ nhìn lên đường viền. Các bạn nhìn lên đường viền tôi chưa? Alo. Alo. Dạ thấy rồi. Cái đường viền này tôi sẽ dùng cái công cụ mặt nạ mặt nạ điếc, lại dùng gradient đen trắng và lại dùng cái phương thức là chúng ta nếu mà kéo từ trái qua phải với gradient này thì bạn sẽ chìm này, nhìn thấy chưa? Chìm lên này, kéo từ trên xuống dưới này như này này. Ok, hiểu cái này chưa nhỉ? Alo. Nhìn chưa? Rồi, tiếp theo cũng tương tự như vậy, tôi lại chuột phải vào cái thằng mặt nạ thứ hai. Và tôi chọn vào cái khung của nó chính là phần phía dưới, giữ Ctrl quay trở lại vùng chọn. Và lại lập ra một layer mới trên, được chưa? M chúng ta lại chuột phải chọn vào biểu tượng chốc. Và tôi lại chọn một cái màu số 3. Và cái này cũng tương tự như vậy, tôi lại tạo ra mặt nạ, lại dùng gradient đen trắng, tôi kéo từ trái qua phải. Cái thằng thứ hai tôi đã làm xong. Và cái thằng thứ ba thì cũng tương tự như vậy, tôi chuột phải thằng này thì tôi lại chọn vào khung của nó và giữ phím Ctrl tích vào này, thu nhỏ. Lập lên một layer mới trên cái ảnh nhé. Đấy, M này. Chuột phải chọn vào khung. Và các bạn nhớ cho tôi là khi mà chuột phải chọn vào khung xong thì các bạn sẽ chọn vào chốc cho tôi, thì tự khắc tôi có một cái biểu tượng số 3 này. Đó, xong. Sau khi chọn số 3 xong thì mình lại chọn vào mặt nạ cho nó, lại chọn vào G và lại gradient. Đấy, các bạn có nhìn thấy ngay của tôi chưa? Đó, sau khi tôi đã làm xong thì tôi đã có một cái nhấn nhá một cái khung nó như thế này. Đấy, các bạn có thể tạo ra những cái khung này. Và tất nhiên để muốn có một cái khung nó khác biệt hay như thế nào đó thì tất nhiên chúng ta sẽ phải còn làm tiếp theo nữa. Nhưng tạm thời này các bạn nhìn này. Cái ảnh này các bạn có thấy là cái background của chúng ta đang nền đây, và cái nền này của chúng ta đang chưa rõ một số chỗ bông hoa thì các bạn có thể làm rõ bằng cách tích vào đây. Đây là mặt nạ nó đấy. Dùng bút B. Và bút B này thì các bạn nhớ cho tôi là x màu trắng thì tích vào đâu hiện hình lên đấy thì hoa sẽ hiện hình. Đấy, nó hiện hình chỗ này. Chúng ta muốn hoa hiện hình nhiều hay ít thì tùy thuộc vào đây. Và tất nhiên tôi sẽ chọn vào đây. Đấy, bông hoa chúng ta sẽ chọn này. Và chỗ này thì tôi sẽ cho nó bông hoa bên này để cho nó hiện hình chỗ này đi. Đó, mục đích của chúng ta là như này, được chưa? Ok, nếu mà chỗ này thấy rõ quá thì bạn sẽ có thể x và lại đen trắng lại tích vào đây một tí để cho nó trầm lại. Được chưa? Để cho nó trầm lại chỗ này rõ rồi. Và sau khi đã làm xong cái này thì tôi sẽ dùng cái biểu tượng như sau. M. Chúng ta vẽ một đường nét nha. Vẽ cái này đi. Và tất nhiên là tôi sẽ lập ra một layer mới trên cùng và tôi đổ một cái màu cho các bạn. Sau khi đã có cái màu xong thì tôi sẽ chọn vào đây là chọn vào giữ phím A, tôi kéo vào đây. Và cái này thì các bạn nhớ cho tôi là các bạn có thể xô lệch về hình tùy theo tính chất của các bạn. Nên tôi thu nhỏ xuống. Cái này có thể là 50, 80 gì đấy tùy các bạn. Ví dụ như là 70.
giữ phím man, cái này kéo xuống đây một tí, chọn vào 40, giữ phím man, cái này chọn xuống 30. Đó. Rồi, sau khi đã làm xong cái này xong thì các bạn sẽ nhớ là sau khi tôi chọn vào giữ phím man, cái này chọn vào 30 được chưa? Rồi, tất cả những cái đối tượng của tôi vừa copy tôi sẽ giữ shift được đây. Và cái này nó rất là đơn giản là tôi ấn vào Ctrl N này, ép lại và tôi thực hiện thao tác là Ctrl T và giữ shift tôi kéo đây. Cái đối tượng này thì các bạn nhớ cho tôi là khi tôi ấn vào Ctrl T và tôi sẽ có một lệnh warp, thì lệnh warp của chúng ta nó có một cái lệnh là bẻ cong lên trên này, bẻ cong xuống dưới, tôi tích vào đây thì tự khắc nó bẻ cong đây. Tôi cầm tôi kéo xuống đây này. Được chưa? Và sau khi tôi chọn vào xong này thì các bạn sẽ thấy là nó chưa hợp lý được, thì các bạn sẽ phải làm cho nó hợp lý bằng cách các bạn sẽ tích vào đây cho tôi. Và tôi có nó rồi, tôi ấn vào Ctrl T và tôi xoay này. Đó, nhìn nha, tôi sẽ xoay đây. Và tôi đặt vào vị trí của tôi này. Đó. Và tất nhiên cái đối tượng này phải nằm dưới tất cả rồi. Đấy thì nó xuống dưới nền chưa? Trên một nấc nha, trên một nấc cái này. Trên một nấc cái bông hoa nữa đi. Và tất nhiên là dưới cái bông hoa. Ok, chúng ta sẽ đẩy nó đây. Đấy, cả nhà mình nhìn thấy cái này chưa nhỉ? Alo? Dạ thấy. Rồi, cái biểu tượng này thì các bạn sẽ làm cho nó đoạn này chìm vào nền bằng cách là tôi sẽ lại tạo ra mặt nạ. Và lúc này thì chúng ta một là dùng gradient, hai là dùng B. Bạn có thể dùng B này, tô vào đây thì nó sẽ tự khắc nó sẽ chìm vào nền cho các bạn. Đấy là phần phía này thì bạn có thể giữ nguyên. Ok, thì đấy là một cái cách các bạn lựa chọn. Rồi, sau khi đã làm xong thì cái biểu tượng này của chúng ta lại tiếp tục chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng là gì? Chúng ta chọn vào Ctrl O. Lúc này thì hãy tìm đến cái nơi mà có thật nhiều cái giá trị về hiệu ứng. Các bạn có thể chọn vào cái thư viện ảnh, rồi các bạn chọn vào một cái background, rồi các bạn chọn vào texture, rồi các bạn đây nó có rất nhiều hiệu ứng. Thì cái hiệu ứng đầu tiên là các bạn có thể chọn nền ánh sáng này. Rồi. Ctrl A chọn hết, Ctrl C copy và sang file thiết kế thì Ctrl V. Cái này gọi là nhấn nhé thôi nên là các bạn sẽ đặt lên góc này cho tôi phải cho lên trên tất cả. Được chưa? Cái này dùng hiệu ứng làm nọc đen, là màu đen sẽ bị trượt tiêu và màu sáng sẽ giữ lại, thì tôi dùng hòa trộn screen. Các bạn hiểu cái này của tôi chưa nhỉ? Alo. Alo. Dạ hiểu. Được chưa? Và nếu mà thấy mà nó chưa được thì bạn có thể tự xoay theo chiều của các bạn tùy theo tính chất. Ví dụ bạn không thích cái này thì bạn ấn vào Ctrl O, bạn có thể chọn một cái khác, ví dụ ở giữa như này cũng được luôn. Ctrl A, Ctrl C và sau đó thì sang file thiết kế Ctrl V. Cái này thì các bạn sẽ chọn hòa trộn là sáng ảnh. Tất nhiên cái này thì các bạn sẽ nhớ là chúng ta sẽ ấn vào Ctrl T để thu nhỏ lại. Thực ra nó sẽ tạo ra những cái hạt như này thôi. Nếu mà đấy đẹp thì mình giữ lại, còn không đẹp thì mình có thể thay bằng cái khác. Nó sẽ có rất nhiều hiệu ứng cho các bạn. Được chưa? Đấy. Tùy trên tính chất. Nếu bạn không thích thì bạn bỏ qua. Đấy nhá, nó có rất nhiều kiểu nhá. Rồi tiếp theo này, cái biểu tượng này nếu mà các bạn thấy là chữ là chúng ta khá là to thì chúng ta có thể điều chỉnh lại bằng cách là chuột phải chọn vào đây. Tôi sẽ thu nhỏ bằng Ctrl T và tôi thu nhỏ lại như thế này. Tôi đặt vào đây. Tại vì to quá nó sẽ bị thô chữ nên là tôi chuột phải chọn cái này, nó chuột phải chọn cái này, chuột phải chọn cái này. Ctrl T và thu nhỏ cả ba cái này lại ra và nuôi vào trong một tí để cho nó sát lại. Ok, và sau đó thì tôi ấn Enter và tôi lại chuột phải chọn cái này, tôi chuột phải chọn cái này, sẽ đẩy nuôi sang đây căn ở giữa. Ok, sau đó tiếp theo tôi sẽ chuột phải chọn cái này, tôi chuột phải chọn cái này, tôi chuột phải chọn cái này và tôi chuột phải cái này, tôi đẩy nuôi vào đây, đẩy nuôi lên đây. Rồi ok, cái này thì tôi sẽ đẩy nuôi vào đây và tôi đẩy nuôi lên đây. Được chưa? Và tôi ấn vào Ctrl T tôi thu nhỏ lại. Bởi vì là khi mà các bạn điều chỉnh mà thấy mà nó bị thô thì chắc chắn là chúng ta phải xử lý để cho nó bớt thô đi. Chuột phải chọn vào biểu tượng 1, chuột phải chọn vào cái này, chuột phải chọn vào cái này, mũi tên chuột phải vào 300 và chúng ta đẩy lên hết để cho nó thành một cái bố cục. Và cái này lúc này thì tôi có nhận xét một tí là cái nét này của chúng ta nó đang hơi bị bé quá nên là tôi sẽ phải thay cái 17 này ở 21 chứ quên mất. Chuột phải chọn biểu tượng
Chuột phải cho các bạn này 21 này. Đấy. Cái 21 này bé quá thì bạn xóa đi cho tôi, và lúc này thì chúng ta sẽ vẽ một cái biểu tượng. Chúng ta sẽ vẽ một cái nét như này. Nó đủ lớn, nó đủ dày, chứ nhiều lúc bé quá thì nó sẽ rất là khó cho các bạn lập ra một layer mới và mình đổ màu đen lên kèm. Đấy, các bạn nhìn chưa? Nó đủ độ dày. V. Rồi, sau đó thì dùng công cụ M và quét qua, và bắt đầu tôi sẽ cho dịch chuyển bằng tay. M và dịch chuyển lên tìm trên một tí nữa và tôi xóa đi như này được không? Cái nét của chúng ta chỉ bằng nửa thôi. V. Chúng ta sẽ đẩy nuôi xuống như này. Cái đối tượng này của chúng ta chuột phải chọn từng cái một, chuột phải từng cái một. Đây. Xuống dưới một tí nữa. Đấy, cái này của chúng ta xuống dưới một tí nữa. Phóng to. Rồi, cũng tương tự như vậy, tôi sẽ làm cho chìm hai bên lại với nhau bằng cách tôi sẽ tạo ra mặt nạ và dùng gradient, đó là chìm hai bên, tôi kéo từ trái qua phải kéo đây. Các bạn sẽ kéo từ trái vào đây. Rồi, cái này của các bạn là đặt xuống đây rồi. Cái màu này của các bạn thì group thì các bạn sẽ đẩy nuôi xuống đây cho tôi. Và trong quy trình khi mà các bạn sẽ đẩy xuống đây thì đẩy sát thì nó bố cục chắc, nhưng mà chỗ này nó sẽ bị che mất cái hình này, thì chúng ta có thể dùng cái thẳng trực tiếp từ cái mặt nạ của cái group và dùng bút B của chúng ta là màu đen và thu nhỏ cái đầu bút lại, và bắt đầu chúng ta sẽ dùng tiểu xảo lần này. Tôi sẽ tô vào đây, nó sẽ chìm vào nền này. Nhìn chưa? Tôi thu nhỏ này, đây là tôi sẽ thu nhỏ như này để cho nó chìm vào cái phần bên trong dưới của cái chữ của tôi. Đấy. Đấy thì đấy là một cái cách thôi. Nha, các bạn nhìn thấy cái này của tôi chưa? Đó thì nó sẽ chắc chắn hơn về cái thiết kế của các bạn. Rồi, cụm chữ riêng rồi, và lúc này thì chúng ta sẽ phóng to, và cái chữ thỏi son này tôi khả năng tôi sẽ phải để lên trên. V tôi chuột phải và chữ thỏi son cho lên trên tất cả để cho nó sáng hơn, còn cái kia chỉ vào nền là kệ nó, được chưa? Rồi, cái chữ này đã được rồi, kéo màu rồi, ok. Tiếp theo. Rồi, sau khi đã làm xong thì cái biểu tượng này các bạn có thể cần một vài cái đối tượng phát sáng ở phía điểm này, thì các bạn có thể dùng cho tôi những cái B. Tôi đã nói cho các bạn là cái phần B này thì các bạn nhớ là lập ra một layer mới, và theo thông lệ bình thường thì phải chọn cho nó một cái màu trắng. Theo thông lệ bình thường là phải chuột phải chọn là blending option. Theo thông lệ bình thường này chúng ta sẽ phải chọn vào bỏ thuộc tính này đi, để làm gì? Để chúng ta chọn là canvas. Cái biểu tượng này thì các bạn nhớ cho tôi là tôi ấn vào OK thì tự khắc nó sẽ có được cái này, và lúc này chúng ta sẽ phóng to đầu bút ra và chúng ta chỉ vào đây một cái thì nó phát sáng này, được chưa? Ok, chúng ta có thể chỉ vào một vài vị trí phát sáng để có thể kéo màu, được chưa? Rồi, sau khi đã làm xong thì cái vị trí này rồi thì cái đối tượng của chúng ta đã khá tốt rồi. Đây các bạn nhìn thấy một cái thiết kế về poster cho son môi, và các bạn có thể tạo ra những cái ánh sáng là Ctrl O rồi kia kéo xuống phía dưới. Đây này, hôm trước thì tôi có dạy cho các bạn cái này rồi, các bạn có thể làm dụng thêm cái này nữa. Ctrl A, Ctrl C, sau đó thì sang file thiết kế để Ctrl V. Rồi, sổ xuống chọn vào Screen là phát sáng này, và Ctrl T để bẻ cong đối tượng đi. Sau khi bẻ cong đối tượng xong thì bạn chọn vào Warp giúp tôi. Thì cái này thì chúng ta sẽ chọn vào Warp theo kiểu bẻ lên trên xuống, ta cầm chữ kéo đây. Sau khi làm xong thì ấn Enter thì tự khắc tôi sẽ làm sao có được cái chữ đối tượng của tôi đặt vào đây rồi. Ctrl T và thu nhỏ lại. Cái này thì nó có một cái đặc thù là không phải lúc nào làm cũng đẹp, nên là chúng ta cũng phải cân nhắc là mình có đưa vào không, chứ có những người là giữ phím Ctrl kéo đây nó giãn ra này. Đấy, đấy, các bạn có thể sử dụng những cái chiêu thức như thế này. Còn nếu không thì bạn có thể giữ lại cái này, nhưng mà bảo là thầy ơi, nhưng mà em muốn cái này nó sẽ phải thiên về ánh sáng phát quang, có được không? Thì Ctrl Shift U nhé, biến ảnh trở thành đen trắng này, đúng chưa? Và sau khi trở thành đen trắng xong thì cái màu nó sẽ hiển hòa hơn rất là nhiều cho các bạn. Thì bạn chọn là thuộc tính là Color Dot cho tôi, nó phát quang này. Và cái phát quang này thì tôi sẽ giảm cái pin xuống một tí nữa để nó phát quang vừa thôi. Alo, cả lớp mình nhìn thấy đoạn này chưa nhỉ? Alo. Dạ thấy rồi. Thì mới làm được cái này nhá. Rồi,
Còn phần thứ hai nữa là bạn muốn phát sáng cái đường rìa này thì bạn chỉ cần dùng cái biểu tượng là hình màu trắng này. Và tất nhiên cái hình này thì các bạn nhớ cho tôi nào. Đấy ạ, tôi sẽ dạy cho bạn chiêu thức này, tôi sẽ làm này. Trước khi làm thì tôi sẽ lập ra một layer mới và tôi sẽ làm nhòe nó bằng shift chuột phải chọn vào feather. Cái này chính là làm nhòe đấy. Và sau khi làm nhòe xong thì các bạn sẽ chọn cho tôi là 10. Thì đây là độ làm nhòe và tôi đổ màu cho các bạn xem. Và lớp mình nhìn để ý đoạn trắng này tôi chọn. Alo. Alo. Dạ thấy rồi. Trong cái màu trắng này thì tôi dùng một nửa cái phần phía này và tôi xóa đi. Cái này tôi luyện nhiều lần lên thì các bạn sẽ thấy là nó thành cái bản năng và tự nhiên chúng ta sẽ nhớ được hết những này. Xong rồi tôi đặt vào đây, nhìn này. Để muốn phát sáng thì có phải là nó có màu trắng rồi. Tôi chuột phải blending option, phát quang này. Ở đây nó sẽ có giá trị phát quang là bỏ phần này đi, transparency xếp layer đi. Chọn thuộc tính color dot cho tôi thì tự khắc nó phát quang và nó này chúng ta sẽ đặt vào vị trí này. Cầm này, ấn ok. Cái này chỉ cần việc cầm một kéo ở đây. Thì cái này nó sẽ phát quang thì cái này nó chỉ cần giảm cái độ đấy đi thôi. Em sẽ thấy nó phát quang nó vừa phải này, nó phát sáng như lại vừa phải cho các bạn. Đấy, các bạn nhìn chưa? Một cái đường nét của chúng ta là làm như này thì chúng ta cũng phải rất là kỹ thì nó mới ra được cái đường nét của chúng ta thiết kế được. Ok. Và sau khi đã làm xong được tổng quan toàn bộ đối tượng thì bây giờ cái nhiệm vụ của chúng ta là phủ toàn bộ màu. Thì đây tôi đã dạy cho bạn một chiêu thức là cuối cùng là ở dưới thì có tông tím rồi. Nhưng trên thì không có tím. Thì người ta có cách nào không? Thì nhìn này, cách số 1 này, làm thủ công này. Lập ra một layer mới. Dùng bút B này. Bút B của chúng ta là bút màu gì đó tùy các bạn. Bạn hãy chọn cho tôi màu tím hồng. Ok, chúng ta chọn đây. Tiếp theo là bút B của chúng ta thì ví dụ bình thường thì chúng ta cứ tô thẳng vào đây. Các bạn có nhìn thấy tô thẳng vào đây chưa? Alo? Dạ thấy. Nha, tô thẳng vào đây để làm gì? Để nó giảm opacity để nó đúng kiểu kéo màu ấy, kéo màu này. Đấy thì nó sẽ lên cái màu đấy cho các bạn. Nhưng bình thường nếu mà chúng ta vậy thì chúng ta hãy chọn vào giá trị color cho tôi nào. Vẽ màu tích vào đâu thì nó sẽ biến đổi thành cái màu đấy này. Nhìn đây, giữ được nguyên khối này. Các bạn nhìn đây, tóc tôi chọn. Đấy, thiên về tím rồi đấy. Tôi sẽ đẩy cái này một tí tím này. Đấy thì cái này là sắc tím này. Alo, nhìn này, trước sau này. Các bạn có nhìn thấy cái này của tôi chưa nào? Alo, Dạ thấy. được chưa? Còn cách thứ hai nữa nhá, tôi sẽ chia sẻ bạn. Cách này thì tôi hay dùng này. Bởi vì nó sẽ đều màu cho các bạn. Ở đây nó sẽ có một cái kiểu như sau là bạn sẽ chọn vào một thuộc tính là một cái chỉnh màu, và chỉnh màu đấy thì nó sẽ có sắc độ là chỉnh trung gian, chỉnh tối, chỉnh sáng thì người ta có gradient mask. Hoặc là các bạn có thể chọn vào color burn. Color burn như này thì nó sẽ có 3 cái vùng cho các bạn. Lúc này thì các bạn nhớ cho tôi là nó có 3 vùng và có vùng trung gian, vùng sáng, vùng tối thì đây là vùng trung gian. Chúng ta muốn thiên về tím thì chúng ta sẽ cầm này, chúng ta kéo vào đây thì tự khắc tông toàn bộ tím hết này. Các bạn có nhìn thấy tím hết chưa? Alo? Dạ thấy. Rồi, phần thứ hai tím thì cộng như này thì nó sẽ thấm hơn này. Đấy, ví dụ toàn bộ tất cả này nó sẽ tím hơn này để trung gian. Sau đó thì tím trung gian xong rồi chúng ta sẽ phải làm sao? Sổ xuống thì nó có vùng tối là sai đâu? Chính là vùng tối này tôi kéo đây là màu. Nhìn là màu này. Và cái này tôi sẽ kéo thêm tông tím này. Các bạn có nhìn thấy của tông tím tôi chưa? Alo? Dạ thấy rồi. Rồi tiếp theo tím thì đối nghịch với xanh thì tôi đối nghịch với đây. Thì tôi sẽ chọn vào shadow là vùng tối rồi. Bây giờ highlight là vùng sáng. Thì cái này sẽ là da mặt sẽ sáng lên và cái này sẽ sáng lên một độ. Cảm thấy mình nhìn cái này chưa? Alo? Dạ thấy. Ok. Và sau khi đã làm xong thì tất nhiên cái này các bạn hãy giảm cho tôi bao nhiêu phần trăm đấy là tùy thuộc vào các bạn để nó phù hợp, chứ không phải lúc nào chúng ta cũng chỉnh hết. Các bạn nhìn trước sau chưa? Thấy chưa, da mặt ám tím chưa? Alo? Alo, alo. Dạ thấy rồi. Ok, thì sau khi mà đã chuẩn bị xong tất cả mọi thứ thì các bạn sẽ nhìn thấy đây là sản phẩm cuối cùng mà khi mà chúng ta thiết kế một cái poster liên quan đến gradient. Và tất nhiên là sau khi bài này thì buổi sau tôi sẽ dạy cho các bạn về hòa trộn để các bạn hiểu tại sao là chúng ta phải dùng hòa trộn. Hòa trộn giữa các layer thì chúng ta mới làm được ra sản phẩm chúng ta long lanh ngon mắt. Tất nhiên chưa có bút. Các bạn hiểu cái này chưa? Còn có bút nữa thì nó còn đẹp nữa. Để chúng ta có thể lên được vài cái chân kính nữa. Ok, hiểu cái này chưa nhỉ?
Alo. Dạ hiểu rồi thầy. Rồi các bạn nào có ý kiến nào hỏi mình cái gì không nhỉ? Các bạn nhìn chưa? Em trên trời này. Đây là một sản phẩm mà chúng ta làm xong, và tất nhiên là cái này thì các bạn có thể lưu trở thành hồ sơ để xin việc của các bạn. Nhưng tất nhiên chữ chúng ta sẽ phải cần nâng cấp rất nhiều phiên bản nữa thì nó mới đẹp được. Alo. Alo cả nhà ơi. Dạ thưa. Mình sẽ kéo lên cho các bạn nhìn như này. Rồi các bạn nào có ý kiến gì không nhỉ? Dạ không. Ok, nhớ là về nhà làm cái bài hôm trước, và nhớ là hôm nay thì mình sẽ cung cấp tư liệu cho các bạn để các bạn làm cái bài này cho mình. Sau đó thì các bạn dựa vào cái bài này các bạn có thể làm cho nước hoa, sản phẩm nước hoa của các bạn thì nó cũng sẽ rất là dễ ra, son môi, mỹ phẩm là đều theo thao tác này hết. Và tất nhiên chưa có bút, bởi vì nếu mà sau này học bút thì chúng ta sẽ còn làm những cái thứ nó lấp lánh nữa. Cái tiêu chí này như vậy, các bạn hiểu cái này chưa? Và trong đây thì nó có một vài cái hiệu ứng mà các bạn cần để ý, đó là đổ bóng thì chúng ta đã quen rồi. Thứ hai là tôi sẽ làm cho cái nền, xử lý nền là chốc này, tôi sẽ làm ra cái gương kính này, các bạn nhìn lên gương kính vậy. Đấy, anh trai C2 các kiểu là người ta dùng cái phương pháp làm cái hiệu ứng như này. Các bạn có thể áp dụng để làm poster cho mình nhá. Ok, nếu mà không có ý kiến gì thì mình sẽ render bài này và gửi lại cho các bạn, và gửi luôn cho cái tư liệu cho các bạn nhá. Alo. Dạ. Ok thầy. Rồi, nhớ là khi cắt sản phẩm phải cắt kỹ một tí, bởi vì mình mất công mình làm rồi, mình chọn nền mẫu khác cũng được. Thì như vậy nó cũng hay hơn. Và từ một cái phiên bản mình làm xong rồi thì mình sẽ tự sáng tạo ra một cái phiên bản mới, bố cục khác. Thì trong cái phần này thì mình có một cái bố cục điểm tụ để cho các ba cái hình tròn nó sẽ, ba cái hình kia nó sẽ phải xoay quanh cái gương mặt của chúng ta nhá. Ok, bye bye và hẹn gặp lại các bạn. Em chào rồi. Ok, bye bye cả nhà.